Hello, chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta sẽ đi tiếp về cái công cụ pen, và cái công cụ pen dạng sáp nó là một trong những cái công cụ nó mang quá nhiều cái thuộc tính, nên chính vì vậy mà nó sẽ có những cái ứng dụng rất là mạnh. Đặc biệt là hôm trước thì chúng ta đã cắt hình rồi, thì bây giờ thì chúng ta sẽ đi đến phần là tạo ra bố cục nha. Và trước khi tạo bố cục thì mình sẽ tạo được cho các bạn một cái khổ giấy, có thể là theo chiều nằm dọc của chiều nằm ngang. Nào, các bạn nhìn vào đây. Ok, lúc này thì chúng ta sẽ có một cái tạo ra khổ giấy này, Ctrl N nha. Sau khi Ctrl N xong thì các bạn sẽ để cho mình làm đảo ngược lại, có thể làm một cái banner poster. Thực sự là tại sao lại tôi đã nói rất là nhiều về cái chuyện là bố cục trên hình chữ nhật, bởi vì sau này khi mà các bạn học trong cái phần AI của tôi đấy, cái phần mà trong Facebook ấy thì nó có phần là thiết kế bao bì nhãn mác. Và thiết kế bao bì nhãn mác thì bản chất của nó chính là sắp xếp các hình trong một hình chữ nhật hoặc hình vuông. Còn hai cái mặt bên của nó thì là nội dung, nên là chúng ta sẽ dùng text nhiều. Nên là chính vậy mà khi mà chúng ta thiết kế những cái bố cục chúng ta ngon lành rồi, tốt rồi, thì khi bạn chuyển sang cái đấy nó rất là đơn giản. Cả nhà mình hiểu đoạn đấy chưa ạ? Alo? Dạ vâng ạ. Và tại sao tôi lại nói những cái việc text cho các bạn? Bởi vì là ví dụ sau này em làm text cho Halloween chẳng hạn, em làm text cho Giáng sinh chẳng hạn. Vậy thì cái Giáng sinh nó hay dùng phông chữ gì? Thì mình có thể là chụp cái màn hình đó, mình đi tìm được cái phông đó về mình làm, có được không các bạn? Các bạn hiểu cái này chưa ạ? Dạ hiểu ạ. Và chúng ta sẽ dựa trên vai của người khổng lồ, có nghĩa là cái Google nó sẽ đưa những cái phông chữ đấy về cái quy định mà mình mong muốn là tốt nhất. Các bạn nhớ nhé. Nào, lúc này thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ tiếp tục làm như này. Nào, lúc này thì chúng ta sẽ tạo ra một khổ giấy và độ phân giải là 180, và mình dùng chế độ RGB mình kéo vào đây. Ở đây thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong cái thiết kế của mình thì mình sẽ chọn một cái biểu tượng công cụ pen. Thì cái pen này của chúng ta nó có một giá trị là ở dạng sáp. Và cái dạng sáp thì nó sẽ có những cái thuộc tính là thứ nhất là màu. Đấy, bạn có thể chọn bất cứ một màu nào bạn muốn, bạn tích ra bất cứ nào bạn màu có thể được. Đây nhá, xanh, đỏ, tím, vàng này. Các bạn nhìn thấy đen, trắng và tất cả những hệ màu chưa? Alo. Alo. Đấy nhá. Dạ. Đây là các hiệu ứng. Và tất nhiên là mình vẽ đến đâu thì sẽ được đến đấy, nhưng với điều kiện là sáp nha. Và có những trường hợp sáp là dùng pen, nhưng có những trường hợp là chúng ta có thể dùng thẳng trực tiếp từ cái hiệu ứng bằng cách mà mình tích vào cái công cụ, đó là công cụ U. Công cụ U cũng là sáp nhưng là thư viện có sẵn, thì bạn có thể vẽ trực tiếp ra đây. Thế là tự nhiên tôi có một cái background màu đen. Các bạn sẽ nhìn thấy ở trên phim của chúng ta màu đen. Chúng ta sổ xuống chọn màu xanh, màu đỏ, màu vàng, màu tím. Đó, cả lớp mình nhìn này chưa? Đấy nhá. Tôi nhìn thấy ạ. Và cách này nó chính là sự giao thoa của Intuos và Photoshop. Bởi vì Photoshop của chúng ta là khi paste sang thì nó cũng là dạng này. Bạn có thể dùng cái công cụ A quét qua cái đối tượng này và sang Intuos paste vào thì nó lại trở thành vector như bình thường. Nên nó chính là sự giao thoa, và chính sự giao thoa này nó sẽ khiến cho những cái cách vẽ của đối tượng và bố cục của chúng ta nhanh hơn. Nhớ nhá. Và khi tích vào đây thì chúng ta chọn màu và tích vào đây. Thì các bạn cũng thấy là chúng ta cũng chọn màu rất là đơn giản. Cả nhà mình nhìn thấy chưa? Đấy, pen dạng sáp đấy. Alo? Dạ đã nhìn thấy. Đó. Rồi, vậy thì sau khi mà đã nhìn thấy được cái điều này thì các bạn sẽ thấy là nó có rất nhiều những cái yếu tố hỗ trợ cho chúng ta về cách chọn màu một cách rất là nhanh, mà không cần phải dùng Alt đen và Ctrl đen nữa. Đúng chưa? Bước thứ hai là trong cái này của chúng ta thì nó có một cái thuộc tính nữa, là thuộc tính thứ hai là thuộc tính tích vào đây thì nó cũng ra cái bảng màu cho em giống như mình tích vào đây. Rồi, tiếp theo phần thứ hai của chúng ta là một cái gradient. Em tích vào đây một cái thì nó sẽ có gradient cho các bạn là giải chuyển sắc. Và chúng ta sẽ làm cho nó một cái màu bằng cách tích túc vào đây. Em sẽ chọn một cái màu nào phù hợp. Và tiếp theo mình sẽ tích vào đây, mình tích đúc vào để mình chọn một cái màu xanh nó đậm hơn. Và tiếp theo nữa là sau khi chọn xong thì đây nó sẽ có cái hiệu ứng là từ trái qua phải, từ trên xuống dưới. Đó, em nhìn em. Trái phải trên dưới bằng cách tích đúc vào đây. Em gõ theo thông số của nó bằng 50% thì tự khắc nó sẽ đổi. Đây, 90,
90% là sẽ như này, còn chúng ta đánh về 0 thì nó sẽ như thế này, và chúng ta đánh là âm 90 thì nó sẽ như thế này. Đấy, có nghĩa là nó sẽ thay đổi rất là nhiều yếu tố cho các bạn. Âm 180 đấy, sang bên phải nhá, không đó. Vậy trong trường hợp này khi mà đã có cái gradient nó hữu dụng rồi thì các bạn sẽ sổ xuống cho tôi nó có gradient để chúng ta có thể là cho cái đậm vào giữa và ra bên ngoài này như thế này. Và tất nhiên là trong quá trình này khi mà mình làm mình có thể ấn vào chữ reverse. Reverse chính là cái biểu tượng này là đảo ngược giữa màu đậm và màu nhạt cho nhau. Chúng ta phải hiểu rất kỹ cái này thì sau này chúng ta làm thiết kế nó mới tốt được nha. Đấy, tôi sẽ chọn vào đây. Và cái ở dưới này nó có một cái scale chính là độ to nhỏ cho các bạn cầm sang phải sang trái này, nhìn chưa? Đấy, cái đối tượng của chúng ta nó sẽ giúp ích cho chúng ta tạo ra một cái background. Buổi trước thì chúng ta cứ phải dùng một cái giá trị đó là tạo ra một đối tượng mới và xóa thủng ở phần dưới giữa, có thể là đậm và nhạt thì mới tạo ra một cái gradient này. Bây giờ thì chúng ta có thể tạo thẳng trực tiếp bằng cái công cụ là pen dạng sáp. Và trong cái công cụ pen dạng sáp thì nó có cái công cụ U là U thư viện dạng sáp ấy, thì mình có thể dùng hình tròn, hình vuông, hình như thế nào đó là tùy các bạn. Đấy thì đây là cái giá trị đầu tiên của các bạn có thể làm này, được chưa? Rồi, phần thứ hai nữa là chúng ta sẽ giúp ích chúng ta làm được cái gì, đó là tạo ra các hệ thống lơ. Ví dụ như trong trường hợp này mà khi bạn dùng cái biểu tượng dùng hình tròn, mình lại vẽ ra một đối tượng thứ hai thì có phải là đối tượng của chúng ta nó sẽ được như này không ạ? Ví dụ sau khi vẽ xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có một cái gradient, một cái mặt dành cho sản phẩm của chúng ta. Và cái mặt này thì các bạn có thể được quyền làm sao chọn vào cái vị trí của chúng ta rồi. Đấy ạ. Đấy, nó tạo ra hai biểu tượng, một cái ellipse, một cái rectangle. Và cái này thì khi mà em chọn vào pen thì em sẽ chỉnh màu cho nó. Ví dụ như chiều này thì mình sẽ để hai bên đậm gradient này, mình sẽ để là từ trái qua phải, từ phải qua trái vào cái hình thù của chúng ta. Và cái màu này thì em có thể được quyền lựa chọn như sau này, em có tích đúc vào đây. Em có thể chọn một cái màu vàng. Và bên này thì em sẽ tích đúc vào đây thì em sẽ chọn cho nó một cái màu vàng sáng hơn. Tùy thuộc theo tính chất của các bạn. Đấy. Sau khi đã làm xong được cái thuộc tính rồi thì cái đối tượng này chúng ta sẽ giữ phím man và chúng ta copy sang thôi. Các bạn sẽ nhìn là giữ phím man copy ra. Và sau khi copy xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi đã có một cái rectangle 1, rectangle 2, sau đó thì tôi sẽ vẽ một cái rectangle nữa là theo hình chữ nhật tiếp. Nào, các bạn sẽ chọn vào đây. Và tất nhiên là tôi sẽ vẽ một cái hình chữ nhật như thế này. Đấy chưa? Và vẽ đúng bằng đỉnh của hai đối tượng. Đó. Rồi, sau khi đã có được đối tượng 1, đối tượng 2 thì các bạn có thể chọn vào vị trí phóng to lên và ấn vào Ctrl T để có thể là dịch chuyển qua trái qua phải để cho nó chính xác, bởi vì nó là những cái đối tượng dạng vector. Đây là dạng vector nhá, các bạn nhớ nhá. Đó. Rồi, chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 của chúng ta thì chúng ta sẽ làm sao bây giờ? Ở đây thì chúng ta sẽ nhớ một điều rằng là cái thuộc tính chúng ta sẽ chọn vào cái công cụ như sau. Nào, bây giờ thì các bạn sẽ chọn vào phím A, bạn quét qua cả hai cho tôi. Đấy, thì ngay lập tức thì khi mà bạn chọn vào 1, chọn vào 2 này, bạn nhìn chọn 1, chọn 2 như này. Và sau khi chọn xong thì nó sẽ xuất hiện cái biểu tượng này cho các bạn. Ví dụ trong trường hợp này mà tôi muốn là gom nó thành 1 thì có được không? Đấy, vậy thì chúng ta sẽ chọn vào đối tượng số 1, chọn đối tượng số 2. Nào. Đó, và sổ xuống cái này thì chúng ta chọn vào biểu tượng này. Đây ạ. Trong trường hợp này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là cái thuộc tính là đối tượng số 1, đối tượng số 2. Đây chúng ta sẽ chọn vào vị trí số 1, sau đó giữ shift chọn vào số 2. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn thuộc tính như sau. Ví dụ chúng ta chọn vào phím A. Sẽ tắt mắt cái này đi. Nào, chúng ta chọn vào layer, cái này nó không nhận theo này. Ok, vậy thì chúng ta sẽ chỉnh như này. Sau khi đã có rectangle 1, sau đó thì chúng ta sẽ chọn vào đối tượng số 2. Sau khi chọn cả hai đối tượng xong thì bạn nhớ một điều cho tôi là bạn ấn vào biểu tượng là Ctrl E. Nhớ nhá.
Ctrl E thì nó sẽ trở thành 1 cho các bạn. Và sau khi trở thành 1 xong rồi thì các bạn sẽ nhớ cho tới tiếp theo một lần nữa là chúng ta lại trở về với công cụ A. Với công cụ A lúc này thì chúng ta được quyền chỉnh cho nó. Ví dụ như là trong trường hợp này tôi sẽ chọn vào màu sáng ở đây. Màu đậm ở đây thì chúng ta sẽ đẩy lui lên phía trên và chúng ta giữ phím này, chúng ta giữ phím này, chúng ta kéo sang bên này. Tại sao lại kéo sang bên này? Bởi vì khi kéo sang bên này thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này thì chúng ta sẽ có một cái đối tượng. Các bạn để ý rằng là khi kéo ở đây nhé, nó có một đối tượng này, các bạn kéo lui đây tí nữa đấy, thì bạn sẽ nhìn thấy cái mục này của chúng ta nó sẽ có một cái sự phát sáng, xong đến đậm, xong mới đến sáng, thì nó rất là hợp lý cho các bạn nhớ nhá. Đây là ánh sáng, hoặc các bạn có thể đảo chiều ngược lại cho tôi như này để theo đúng giá trị. Đây tôi sẽ kéo lui đây cho các bạn nhìn. Đó. Sau khi đã có được cái điểm này xong thì chúng ta lại chọn vào điểm này, chúng ta giữ phím Alt, chúng ta kéo ra điểm này tiếp theo. Và sau khi điểm này xong tôi giữ phím Alt, tôi kéo lui đây. Và tất cả những cái mục như thế này thì các bạn nhớ cho tôi là chúng ta sẽ phải chọn. Đây, các bạn nhớ nhé. Nào, chúng ta giữ phím Alt, chúng ta kéo vào đây. Sau đó thì chúng ta sẽ dừng lại đây, giữ phím Alt, chúng ta kéo vào đây. Chúng ta sẽ có cái mục này. Và tiếp theo cái mục này thì các bạn sẽ tích đúc vào cho tôi để chúng ta có thể chỉnh cho nó mờ đi. Độ này thì mình sẽ tích cho nó trầm lên. Đó, độ này đấy. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này thì tôi sẽ đẩy sang đây để tôi lấy được cái màu tiếp theo của đối tượng của chúng ta. Rồi, sau khi làm xong thì cho cái đối tượng xuống dưới thì lúc này chúng ta có một cái mục rất là đơn giản như này thôi. Đấy, thì một cái mục như này thì chắc chắn là các bạn sẽ làm được ra những cái biểu tượng về hình thù để liên quan đến hình. Và thứ hai nữa là gì ạ? Chúng ta cũng có những cái yếu tố như là Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn vào cái phần ổ D, chúng ta chọn vào mỹ phẩm. Chúng ta chọn vào tư liệu, sau đó thì chúng ta sẽ chọn vào phần hình ảnh. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn những cái hình ảnh. Đây. Ok, và lúc này sau khi đã có hình ảnh xong thì bạn có thể được quyền là lọc cái cô gái này theo đúng cái cách của mình thôi. Ví dụ để muốn lọc cô gái này thì mình sẽ chọn vào Select, của mình chọn vào biểu tượng như sau. Ctrl Shift R. Sau khi chọn vào Ctrl Shift R xong thì mình chọn vào Select Object. Thì tự khắc nó sẽ bám cua xung quanh cái cô gái thôi. Còn tất nhiên là nếu mà trong trường hợp mà nó không bám được hết cô gái đấy, bám được hết cô gái rồi này, thì bạn ấn vào biểu tượng 2 cho tôi để nó đọc được thêm phần tóc. Kéo xuống phần nữa thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi một cái nữa thì chúng ta ấn OK thôi. Còn tất nhiên muốn cắt chuẩn được cái này thì chúng ta phải sử dụng thêm chiêu thức nữa là đôi lúc phải dùng pen. Và sau khi đã có xong thì tôi sẽ đưa cô gái sang cái vị trí của tôi mong muốn chẳng hạn. Đấy. Ctrl T và chúng ta sẽ thu nhỏ lại. Chúng ta thu nhỏ lại. Tất nhiên những cái này thì tôi chỉ là nói là về mặt kỹ thuật cho các bạn thôi. Để sau này thì khi mà các bạn làm thì các bạn sẽ ứng dụng thực tế vào. Rồi, sau khi đã làm xong thì cái vị trí số 1 Enid này chúng ta sẽ chọn xuống dưới cô gái này. Và bắt đầu chúng ta chọn cả hai cái này và chúng ta sẽ đặt vào đây. Hoặc các bạn có thể chọn thẳng lên trên cô gái để mình có thể đặt vào vị trí. Ctrl T. Sau đó thì thu nhỏ lại. Nó có rất nhiều yếu tố để mình có thể làm được cái vị trí như này. Và khi mà đặt vào những cái vị trí như này thì các bạn cũng phải đẩy cái đối tượng này lên phía trên và bắt đầu thực hiện thao tác là chọn vào đối tượng 1 Ctrl T và lúc này thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl G để thứ nhất là nó sẽ có hai đối tượng. Với đối tượng thứ hai này chúng ta ấn vào Ctrl T và chúng ta kéo bẹt xuống, giữ Shift chúng ta kéo vào đây. Và như tôi chia sẻ các bạn biết là để muốn tạo ra một cái nó đã tạo ra một cái khoảng không gian rồi. Và cái đối tượng này của chúng ta thì chúng ta được quyền làm sao xử lý bằng cách nào. Đây cái này bạn có thể chui thẳng vào mặt nạ của đối tượng. Nếu bạn nào chưa hiểu về mặt nạ thì chúng ta sẽ quay trở lại xem cái bài kỹ mà tôi đã dạy. B. Và trong trường hợp này B thì các bạn nhớ cho tôi là tôi tăng cái giá trị size lên để bắt đầu chúng ta sẽ làm cái thao tác này. Làm mềm nó đi lớn hơn và độ làm mềm thì mình làm mềm dần dần thôi.
Đó, mình làm êm dần dần để nó có thể chuyển êm vào nền hay như thế nào đó, được không? Đó. Rồi, sau khi đã làm xong đây thì cái cô gái của chúng ta thì nó lại đang bị những cái viền trắng này do là mình đồ không hết. Thì các bạn có thể là chọn vào chính cái công cụ bút bê đấy vào 100% giúp tôi. Và đương nhiên là vẽ trong mặt nạ thì phải là màu đen. Bởi vì đây là mặt nạ của chúng ta này, nhìn thấy chưa? Các bạn chỉ cần tô vào đây phát là tự khắc là tất cả những cái đường viền nó sẽ biến mất và nó sẽ đúng theo ý đồ của các bạn. Thế là bạn đã làm được một cái đối tượng của chúng ta rồi. Bước số 2 nữa là ở đây nó sẽ có một cái yếu tố mà các bạn sẽ phải cần làm, đó là chúng ta làm những cái giải ri băng hoặc giải nụa. Có rất nhiều người đã hỏi tôi là thầy ơi em muốn làm cái giải nụa thì làm như thế nào chẳng hạn. Thì đây, ví dụ trong trường này tôi sẽ đẩy cô gái ra ở phía giữa. Đây 1/3 này. Sau đó sản phẩm Enip này của chúng ta sẽ đẩy lui sang bên tay trái một tí này. Đó, và cái bên này thì tôi sẽ chọn vào chính cô gái vào B. Tôi sẽ tô cái này dần dần đi. Đấy. Nhưng mà đừng có để một phát đột ngột mất ngay thì trông nó sẽ rất xấu, nên là buộc là chúng ta cũng phải làm thao tác là dần dần thôi. Đấy, thế nào cũng là dần dần là vì thế đấy. Rồi, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này xong thì chúng ta sẽ làm những giải nụa. Mà giải nụa thì các bạn biết rồi, chúng ta sẽ dùng cái công cụ M và chúng ta quét qua. Chúng ta dùng cái biểu tượng hình có sẵn là chúng ta quét qua nha. Bạn muốn giải nụa chúng ta là màu gì thì chúng ta sẽ chọn màu đấy thôi. Ví dụ trong trường này tôi đang là có một cái màu đen. Cả lớp mình sẽ nhìn thấy cái màu đen và các bạn có thể đẩy cao tít lên như này, đẩy cao tít như này. Nó có thể tùy các bạn. Và sau khi mà đã đẩy lên như này rồi ấy, thì các bạn nhớ là tại vì nó đây là dạng xếp. Các bạn nhớ nhé, đang là dạng xếp này. Và sau khi tôi đã chọn xong được cái vị trí này xong thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây tôi sẽ chọn cho nó một cái gradient trước. Thì trong cái phần này tôi ấn vào đây thì tự khắc nó sẽ là gradient thôi. Cả lớp mình nhìn thấy cái phần này chưa? Alo. Dạ alo. Rồi, sau khi mà đã chọn xong này thì bắt đầu chúng ta thực hiện thao tác này, chúng ta làm nha những cái biểu tượng như màu là ví dụ em muốn thiên về màu xanh hay thiên màu vàng, ví dụ bạn có thể tự chọn màu. Ví dụ trong trường này tôi sẽ để một cái màu như sau. Đây ví dụ tôi tích vào đây lấy một màu. Tôi sẽ đẩy nuôi cái này lên. Đấy, mọi người sẽ nhìn thấy cái điểm màu này của tôi và tôi tích vào điểm đằng sau này thì tôi sẽ để một cái màu nó sáng hơn. Tôi tích đúp vào đây và tôi sẽ thiên về màu vàng. Đó, thế là tôi đã có màu vàng. Sau đó bên này thì tôi sẽ tích vào đây và tôi lại tích đúp vào đây và tôi lại có được một cái màu vàng tiếp theo. Rồi tôi lại tích vào thêm một cái màu nữa. Đấy, có nghĩa là cái công cuộc này của chúng ta là chỉ là cách chọn màu thôi. Và bạn nhớ một điều rằng bài hôm nay là bài để chúng ta tự suy nghĩ, sau này chúng ta sẽ tự sáng tạo. Nên là nó sẽ vất vả hơn. Ok. Đó, và chúng ta sẽ đẩy nuôi vào đây, chúng ta đẩy nuôi vào đây, chúng ta đẩy nuôi vào đây. Đẩy nuôi vào đây. Đấy, em có thể đẩy nhà vào cái màu ở giữa này thì đấy em có thể đẩy sáng, sau đó thì cái này thì em có thể đẩy tối. Tích đúp vào, sau đó để chọn màu thôi. Đấy, cả lớp mình nhìn thấy cái phần này chưa ạ? Có nhìn thấy. Rồi, bây giờ thì tích đúp phần nữa thì để tự chỉnh thôi, cho nó sáng lên. Rồi, sau khi đã làm xong tất cả những tiêu chí này thì các bạn làm cho tôi một cái thao tác như sau là bạn đã chọn vào cái công cụ U rồi. Và trong phần U này thì cái nét tôi không để nhé, các bạn nhớ nhá. Bạn nhìn lên tôi không để. Còn nếu mà bạn để lại là một chẳng hạn như này thì cái đường viền của bạn cũng ví dụ như bạn chọn một cái gradient chẳng hạn. Thì cái gradient này các bạn sẽ chọn cho tôi màu mà theo đúng cái gradient như ở bên kia. Đó, thế thôi. Được không? Ví dụ cái này các bạn nhìn chưa? Đấy nhá, các bạn sẽ chọn vào cho tôi và lúc này thì các bạn sẽ nhớ mà cho tôi là nếu chúng ta chọn vào new cái biểu tượng gradient này, new gradient preset này. Đấy, và chúng ta sẽ new vào thôi. Nha. Quên mất chúng ta đang chọn một cái đối tượng màu gì. Đấy nha, tôi đang chọn màu này. Và trong cái phần màu này thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng là đây, tôi sẽ ấn vào Ctrl Z lại cho các bạn. Rồi. Được chưa? Quen. Sau đó thì bạn sẽ chọn cho tôi thuộc tính sang màu.
và chọn vào new cái gradient đấy. Rồi, new cái gradient đấy thì chúng ta kéo xuống xem là nó nằm ở đâu. Đây. Cả lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa? Alo? Dạ, có nhìn thấy ạ. Thì lúc này các bạn sẽ nhớ cho tôi là khi mà tôi chọn vào cái này nó rơi tầm khoảng 2 và tôi sẽ sổ cái này xuống cũng tương tự như vậy, tôi chọn vào gradient. Và sau khi tôi đã có gradient xong tôi chọn một cái gradient basic. Đấy, gradient basic của chúng ta thì kéo xuống thôi xem là đây, hiệu ứng của chúng ta tích vào đây. Thì mọi người sẽ nhìn thấy tôi đã có một cái viền nó khá là tương tự, tôi chỉ cần thay đổi cái này thôi bằng 2. Enter. Đấy. Cả lớp mình nhìn thấy cái đường viền này chưa? Dạ rồi. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T và cho nó khá là dài ra một tí nữa này, chúng ta sẽ giữ Shift cho nó kéo này. Đấy, dài ngoằng ra, dài nhai để chúng ta tí nữa chúng ta sẽ tự uốn nắn thì nó sẽ dễ đẹp hơn. Đấy. Rồi, bây giờ sau khi đã làm xong được cái biểu tượng của chúng ta rồi thì bây giờ chúng ta làm nào? Chúng ta nhớ một điều rằng tôi sẽ phải chuột phải Convert Smart Object. Nhưng ví dụ cái nét này nó cảm thấy hơi to thì các bạn sẽ chọn vào cho tôi một cái U và chọn vào cho tôi giá trị số 1. Được chưa? Enter. Rồi, bây giờ thì các bạn sẽ tiếp tục chọn vào đây và chuột phải chọn vào biểu tượng là Convert Smart Object. Nhớ nhá, cái này quan trọng này. Và sau khi Convert Smart Object xong thì các bạn tự quyền ấn vào Ctrl T giúp tôi. Đấy, Ctrl T chúng tôi. Và trong cái phần Ctrl T này nó có một cái rất hay cho các bạn, đó là ấn vào Warp. Và trong cái phần Warp thì nó sẽ có phần Default cho các bạn. Thì bạn sẽ chọn là Custom là tự tạo ra cái lưới theo chiều ngang và chiều dọc. Thì trong trường hợp này là 3 theo chiều ngang và 3 theo dọc. Ấn OK. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái lưới tôi. Đó. Các bạn có nhìn thấy cái lưới này chưa? Alo? Có nhìn thấy. Ok. Vậy thì cái lưới này sau khi đã làm xong thì bạn giữ Shift, bạn quét qua đầu này thì bạn chọn được 4 cái đầu này, bạn kéo đây cho tôi. Ok, lớp mình nhìn thấy cái này của tôi chưa? Dạ rồi. Rồi, bây giờ thì chúng ta tích ra một màn hình và chúng ta lại giữ Shift, chúng ta tích vào đây, chúng ta định vị các vị trí đó. Ví dụ tôi sẽ đặt vào đây. Rồi, tôi giữ tích ra màn hình, tôi giữ Shift, tôi quét vào đây và tôi lại tích vào đây, tôi sẽ chạy đến đây. Ok, các bạn hiểu cái đoạn này chưa nhỉ? Dạ. Rồi. Đây mới chỉ là chúng ta chọn vào vị trí thôi, còn giữ Shift này chúng ta sẽ tích vào đây một cái nữa thì chúng ta sẽ đặt vào đây. Và tất nhiên cái này nó được quyền xoay nhá. Các bạn nhìn thấy cái đoạn xoay tôi chưa? Dạ có. Xoay này, xoay này. Đấy. Xoay xong rồi có thể là cầm và kéo này. Đấy, uốn lượn này, nhìn chưa? Uốn lượn này, xoay này. Đấy, trong trường này thì em muốn cho nó xoay cho nó to ra và ở cong thì em được quyền đấy là theo cách của em thôi. Rồi tiếp theo là cái phần này của em thì em giữ Shift nhá. Em tích vào đây, nhìn này. Quét qua đây. Thì trong phần này em được quyền là phóng to ra để cho cái giải nụ nó to ra này. Và em có thể cho nó cái chiều này nó xoay đây này. Và lúc này xoay đây thì em sẽ kéo theo chiều này để em uốn lượn này. Em tập thẳng trực tiếp đến đây này. Em nhìn thấy cái này chưa? Alo. Không đâu rồi thầy. Rồi, cái này thì các bạn sẽ phải tập luyện nhá. Chứ không phải là tự nhiên mà muốn đẹp thì phải ngồi tập luyện đấy. Chứ không phải một phát ăn ngay đâu nhá. Đấy, nó tạo ra các giải nụ để cho chúng ta sau này chúng ta tự uốn nắn nó đi qua cái chai hay cái gì đấy tùy theo tính chất của các bạn. Được chưa? Rồi, giữ Shift chúng ta quét vào đây và tự nhiên chúng ta giữ Shift nhá. Chúng ta quét đây và chúng ta xoay cái này ra một tí. Được chưa? Và chúng ta sẽ đẩy cái này lên một tí. Đấy, rồi sau đó để giữ Shift tích vào đây một nền, giữ Shift đây đẩy cái này xuống. Rồi, tích nước vào đây. Đấy, các bạn giữ Shift, các bạn quay vào đây chưa? Và trong quá trình khi quay thì cái đoạn nào mà nó đẹp ấy thì bạn nên giữ lại cho tôi. Đấy. Ok, gần được rồi. Đó, sau đó thì các bạn nhớ một điều cho tôi là giữ Shift, chúng ta có thể quét qua một cái vị trí phần phía dưới và chúng ta xé ngang ra để nó to hơn. Và sau khi ưng ý thì bạn ấn vào đây cho tôi. Còn nếu mình nhìn này chưa? Alo. Trong cái trường hợp mà khi mà mình làm như này cái nét của nó gặp vấn đề thì tại vì nó là Smart Object nên bạn tích đúc vào. Nó là cái hình này này, em nhìn thấy hình này chưa?
Và đã là hình này thì em trở về U thì em sẽ chỉnh vào đây, có thể đánh về 0 cũng được, để không cần viền nữa. Và tất nhiên là sau khi làm xong thì em bấm vào Ctrl S lại, thì bên thiết kế của các bạn nó sẽ mất đi được cái hình đấy. Hiểu cái này chưa? Dạ. Ok. Phần thứ hai nữa là ví dụ cái cô gái nó nằm lên trên hay nằm xuống dưới thì nó rất là đơn giản thôi. Ví dụ lúc này bạn muốn cho cái cô gái lên trên thì chắc chắn là đây là cái hình của chúng ta, thì chúng ta chỉ việc làm sao giữ phím Ctrl quay trở lại mình chọn. Đây, giữ phím Ctrl quay cái này. Đấy nhá. Và lúc này sau khi làm xong này thì em chỉ cần chọn mặt nạ của đối tượng của cái hình này thôi thì nó sẽ có. Còn nếu không thì chúng ta sẽ chơi trò là chúng ta tự xóa, được không ạ? Nào, và cái này cũng có một cái hay nữa là khi mà tích vào đối tượng này mình không cần nữa, mình sẽ để hai cái thôi. Nhìn hai cái này chưa? Thì riêng cái phần này của các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ để là một bên là cái này và một bên là cái này, đúng không? Nhìn chưa? Chúng ta chọn vào Windows. Chúng ta chọn vào Windows nhá. Nhá, Windows. Chúng ta chọn vào biểu tượng hai cửa sổ để nhìn này. Đấy. Rồi thu nhỏ xuống. Rồi chúng ta sẽ đẩy cái này ra. Ctrl trừ. Đẩy sang bên này. Phóng to. Phóng to. Và đẩy sang bên này. Và tất nhiên là bên này thì các bạn sẽ chọn có thể là cái khung hình nó lớn hơn, và bên này đẩy sang bên này để nhìn được. Đúng chưa? Vậy thì trong trường hợp này cái độ sáng chỗ này nó chưa được hợp lý lắm thì tôi sẽ điều chỉnh lại bằng cách chuột phải chính vào cái hình này. Bắt đầu tôi sẽ điều chỉnh bằng U. Đây. Vậy thì cái độ sáng nó nằm đâu? Đây, độ sáng nằm đây. Tôi muốn là cái sáng này nó nằm ở đâu? Ví dụ phía trên là màu nâu thì tôi sẽ cầm màu nâu, tôi sẽ đẩy như thế. Và chúng ta sẽ xếp S lại nhé. Các bạn ấn vào Ctrl S lại. Tôi sẽ kéo này đây. Ctrl S lại. File rồi chúng ta chọn vào Ctrl S lại. Để bên đấy nhận theo. Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Alo? Dạ được. Rồi. Vâng. Sau khi đã đựng xong bên này rồi thì cái đoạn này nó khá là mảnh này, các bạn nhìn nhận thì bạn có thể quay trở lại về bên này, và cái của chúng ta đang làm này thì chúng ta ấn vào Ctrl T, và khi mà chọn vào Ctrl T mà chúng ta ấn vào Warp này, nhìn này. Đây chúng ta sẽ chuột phải chọn vào cái đối tượng rectangle của chúng ta là chính là cái này. Rectangle 3, Ctrl T. Tự nhiên lại mất này. Nó chạy ra chỗ khác. Ctrl T xem. Đấy, chạy ra chỗ khác và chúng ta chọn vào Warp nha. Ok. Có thể nó sẽ khá nó bị lỗi nhưng không sao cả, chúng ta cũng ngồi chỉnh cái này một tí để cho nó được hơn. Rồi, sau khi đã làm xong được những cái đường giải lụa chuyển như này xong thì các bạn sẽ tạo ra mặt nạ cho tôi. Và sau khi có mặt nạ xong thì các bạn dồn bút B cho tôi về, nó là màu đen. Thì cái phần này nó sẽ nằm ở phần sau phần người, nên là các bạn sẽ tô phần người này cho tôi. Đấy, cả nước mình nhìn cái phần này chưa? Dạ rồi. Ok, và lúc này thì chúng ta đã có được cái biểu tượng của cái hình của chúng ta, nó khá là ổn rồi, thì chúng ta sẽ đặt như này. Đấy, đây là một giải lụa, và cái giải lụa này thì các bạn có thể là cho nó thụt vào trong thì bạn có thể tô vào đây để nó sẽ nằm dưới phần chân dung của các bạn. Đó, mục đích điều cuối cùng để chúng ta làm những sản phẩm cho nó đẹp thôi. Rồi, và sau khi mà đã khá là ổn thỏa cái này rồi thì bây giờ các bạn sẽ đặt cho tôi một cái bục của chúng ta nằm ở đây, và ship chúng ta bục đây, có nhiều người đặt xuống đây đặt chạm mép thì nó không nói, nhưng cái phần này của chúng ta rectangle 3 này các bạn sẽ chọn vào B và bạn chọn vào mặt nạ, tô phần phía dưới cho nó mất đi, nó chỉ chạy đến đây thôi. Đấy, thế là các bạn đã thấy là chúng ta đã khá chỉnh chu rồi. Và nhiệm vụ của chúng ta nó là gì? Chúng ta sẽ chọn vào những cái đây, cô gái này vẫn còn đang cái background màu đen chỗ này, bên này vẫn chưa hết này, chúng ta sẽ tô mất luôn bên này đi. Đây, mặt nạ đây, tô mất cái phần màu xong này. Đấy, thì các bạn nhìn không? Vậy thì lúc này chúng ta đã tạo ra những cái khung hình trông rất là đẹp. Thậm chí những cái đối tượng này của các bạn là bạn sẽ chọn rectangle bên này nhé. Bạn chỉ cần ấn vào Ctrl G nên là có hai cái này. Đây nhá, Ctrl G này. Và sau khi Ctrl G xong thì bạn chỉ cần ấn vào Ctrl T và giữ Shift, chúng ta kéo vào đây, chúng ta có được hai cái luôn. Thì cái này em chỉ cần chọn cho tôi một giá trị là nó có hai cái, nên tôi chọn vào hiệu ứng là mặt nạ multi
em sẽ thấy một cái là màu đậm này, chúng ta sẽ chọn vào file và chúng ta chọn vào Ctrl S như này thôi, thì bên này nó sẽ nhận theo. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Alo. Rồi, vậy thì cái này nó đậm quá nha, thì mình có thể giảm nhẹ nó đi xuống một tí để cho nó bớt đi, nó chỉ hơi thôi. Đó. Rồi, vậy thì chúng ta chọn file và chúng ta chọn vào save. Đấy, thì đây là cái giá trị để chúng ta có thể ứng dụng. Đấy, thấy chưa? Mềm mại hơn rồi. Rồi tiếp theo thì tất cả những cái này tiêu chí thì mình sẽ đặt những cái phần phát sáng rồi cái gì đó, ví dụ Ctrl O. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn vào UE, chúng ta chọn vào phần thư viện ảnh. Chúng ta sẽ chọn vào phần thư viện ảnh. Trong phần thư viện ảnh thì chúng ta chọn vào background, sau đó thì chúng ta sẽ chọn vào texture, sau đó thì chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng. Đấy, giống như là hôm trước mà mình đã từng làm rồi, thì mình cứ lấy ra mình dùng thôi, ví dụ cái này. Sau khi chọn cái này xong thì Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và mình tắt luôn cái file này đi để cho nó nhẹ, và Ctrl V sang cái này. Lúc này cái đối tượng nó sẽ được như này thì mình sẽ xoay dọc ra để mình lấy phần tâm sáng giữa, giữ shift kéo ở đây để chọn vào cái tâm sáng nó nằm đây. Và lúc này thì cái này thì mình sẽ chọn vào chọn làm sáng ảnh thôi. Đó, các bạn có nhìn thấy cái sáng này của tôi chưa nhỉ? Alo. Đấy, thì cái này sau này thì em sẽ vờn sáng vờn tối này tùy thuộc vào đây hết. Rồi cái đối tượng chọn sang thì các bạn ấn vào Ctrl Shift U cho tôi. Ctrl Shift U để trở về đen trắng, và sau đó thì chọn một file rồi chọn vào Save As. Đó, để nó sẽ có một cái đường nét nha. Và tất nhiên là bạn có nhiều sự lựa chọn lắm. Ví dụ như chọn vào Overlay thì nó lại làm đậm màu. Còn cái biểu tượng vừa rồi thì chúng ta sẽ làm đây, chọn vào Stain Color Dot. Và cái này thì mình sẽ chọn vào vị trí là chúng ta sẽ thu nhỏ xuống để nó vừa phải đây. Ctrl T lại và giữ Shift, chúng ta bóp bẹt xuống. Cái này bạn sẽ nằm ở phần dưới như này, được chưa? Đấy, xong một Ctrl S lại, sau đó thì giảm cái này xuống một tí nữa. Đó, sau đó bạn chọn file rồi bạn chọn vào Save As. Tại vì cái này thì nó sẽ mang tính chất vờn khối nên nó sẽ vờn được tất cả những tiêu chí này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Rất là đơn giản như vậy. Sau đó thì các bạn sẽ ấn vào những cái biểu tượng tiếp theo. Rồi, sau khi mà đã vờn khối xong thì bây giờ bạn không cần này thì bạn tắt bỏ cái này đi, thì cái hình của chúng ta sẽ được ra như này. Các bạn nhìn chưa? Rồi, bây giờ phần thứ hai nữa là Ctrl O tiếp theo một lần nữa, thì các bạn sẽ thấy rằng là trong cái phần này chúng ta có những hình ảnh hoa hoét để chúng ta ghép background vào, thì chúng ta nên ghép vào thì nó sẽ hay hơn. Ví dụ đây là bông hoa của chúng ta. Chắc chắn bông hoa này là Ctrl O tiếp theo một lần nữa để chúng ta xem còn cái bông hoa nào nữa không. Đấy, hoa tím thì gần với nền xanh thì nó cũng rõ nét hơn, được không? Đây, hoa tím đây. Và chắc chắn là cái này thì các bạn sẽ phải cắt bằng cái chương trình, đó là cái chương trình cho tôi đó là cùng pen rồi. Và chắc chắn là chúng ta sẽ phải luyện đến pen. Và tôi hy vọng rằng qua cái bài này thì các bạn sẽ luyện là pen cho tôi kỹ hơn. Ví dụ bạn thích vào đây một điểm, thích vào đây một điểm. Những bông hoa thì là các bạn cắt kiểu gì cũng được. Nó hơi nẹo vào hình cũng chả sao, bởi vì là mình cũng không thể biết được. Nhưng mà riêng về người thì phải nhớ là phải chính xác nhá, để tránh trường hợp là nó sẽ bị thế này thế nọ. Đó, và khi mà làm cho phụ nữ thì phải tìm những cái nền nụa này. Cái keyword của chúng ta là mềm mại này, giải nụa này, bông hoa này, cành lá này, chúng ta sẽ phải làm hết tất cả những tiêu chí này. Tất nhiên đây là tôi chỉ gợi ý để cho các bạn tìm tư liệu, sau đó thì các bạn sẽ phải làm cho tôi một sản phẩm mới, bởi vì hôm trước chúng ta làm về bánh rồi. Thì bây giờ chúng ta có thể làm về nước hoa, rồi chúng ta làm về những cái mỹ phẩm, rồi chúng ta làm về những cái đại loại là ví dụ như kinh doanh hệ thống cái gì đấy liên quan nữ, spa, spell gì đấy. Thì cái này nó hay áp dụng vào đó. Thậm chí là kể cả giờ vàng thì người ta sẽ làm cho cái giải băng đấy chạy xung quanh người là chuyện bình thường mà. Ok, lớp mình có hay thấy cái kiểu giải di băng đấy không ạ? Và tất nhiên mất công mà bẻ cong rồi thì nó trở thành thư viện của em thì nó không đụng hàng đâu nhé, các bạn nhớ nhá. Alo, cả lớp mình hiểu cái đoạn đấy chưa? Alo, đâu rồi? Cả lớp mình ơi, đâu rồi nhỉ? Dạ. Đấy, về nhà là phải uốn lượn cái vừa rồi tôi vừa chia sẻ nhá, được chưa?
Rồi Ctrl Enter này, sau khi ấn vào Ctrl Enter thì Ctrl X đi, Ctrl X rồi sau đó thì sang cái file thiết kế thì các bạn ấn vào Ctrl V. Đấy thì bình thường những cái này là mà khi mà làm ấy thì bao giờ khi đặt xuống dưới nền này cho nên trên một lớp thì nó luôn luôn là đẹp. Các bạn thấy nhá, nó auto đẹp nhá, nhìn thấy không? Alo. Gì đấy? Rồi sau khi đã làm xong được cái vị trí này rồi thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi là cái background dưới của cái bông hoa nó sẽ phải chỉ vào nền. Thì bằng cách nào bây giờ thì chắc chắn là chúng ta sẽ, ví dụ cái nền này đậm ánh sáng chiếu đâu vào, chiếu đây vào thì rất hợp lý, là bên này tối hơn rồi. Thì cái này em chỉ cần tạo ra mặt nạ và tất nhiên dùng bút B để chúng ta tô xuống thôi. Tô này để làm sao để dìm một số bông hoa không cần thiết đi. Đấy, nó sẽ đẹp ở chỗ như này. Ok. Được chưa? Và phần thứ hai nữa là cái Smart Object như là tôi vừa chia sẻ cho các bạn là tích nút vào đây thì nó sẽ nhảy sang cái này. Đúng không? Thì vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là bạn thêm cái nào thì bên này nó cũng nhận theo, thì mình được quyền mình thêm rất nhiều thứ vào trên đối tượng này. Ví dụ hôm trước thì chúng ta được quyền là làm một cái vùng chọn M và chúng ta quét qua lập ra một layer mới. Sau đó thì tôi sẽ đổ một cái màu vàng. Ok, lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Sau khi đã có một cái màu vàng này xong thì đây tôi sẽ để cho các bạn hai cái trường hợp để các bạn nhìn được dễ dàng hơn trong cái hiệu ứng mà chúng ta đang làm. Thuật toán nó sẽ như thế này. Đấy, các bạn có nhìn thấy không? Rồi, cái đối tượng này thì chúng ta đã được nó rồi thì chúng ta sẽ dùng cái công cụ M và chúng ta quét qua một nửa thôi. Và chúng ta chọn một công cụ Shift F6. Chúng ta đặt 60 và chúng ta xóa một nửa đi. Thì có phải cái hình bên tay phải nó sẽ được như này không em? Alo. Và cái này thì các bạn có đồng ý với tôi hôm trước là chúng ta đã dùng cái hòa trộn này không ạ? Alo. Có. Cả lớp mình nhìn cái này chưa? Và chúng ta được quyền làm sao? Chúng ta sẽ được quyền là M và chúng ta sẽ xóa cái này đi bằng Shift F6. Tôi đặt là 10 và xóa. Đấy, ví dụ trong trường hợp này mà em phóng to, tôi sẽ đặt là Shift F6, tôi đặt là 20-30% và tôi xóa nha. Thì các bạn sẽ nhìn thấy những cái chấm chấm này của chúng ta được đây. Và tất nhiên sau khi có chấm xong thì tôi lập ra một layer mới và tôi ép nó thành một bằng Ctrl E để tôi lấy cái chấm chấm này. Và cái chấm chấm này thì người ta được quyền dùng cái giá trị là hòa trộn overlay thì màu sẽ hơi chấm nhẹ. Các bạn nhìn chấm nhẹ chưa? Alo, nhìn nhá. Nhìn chưa? Đó, và sau khi chấm nhẹ xong thì bạn có thể giữ phím Alt, bạn copy xem này và Ctrl T và xoay đảo chiều lại horizon và kéo đây. Và Ctrl T giữ Shift vào đây thì có phải là tự khắc chúng ta sẽ lấy được cái bên này nữa không? Và sau khi làm xong thì bạn chỉ cần chọn là File rồi chọn vào Ctrl S giúp tôi là câu chuyện chúng ta đã có được cái nền tảng này. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Có nhìn thấy. Ok, và tại sao nó bị nhem nhem ra ngoài? Đây là cái đối tượng của chúng ta là cái này này. Đây, hai cái này đây. Chúng ta có thể ép nó lại thành một và cho nó chui vào một cái miếng màu ở dưới cùng là cái này. Đây các bạn nhìn nhá, chúng ta chọn vào Ctrl E. Sau đó thì bạn sẽ cho xuống dưới để nó chui vào thằng dưới cùng này bằng Ctrl Alt G để nó không bị ra ngoài. Được chưa? Ctrl Alt G. Đó. Và sau khi chọn Alt G xong rồi tôi chọn vào overlay, đó, save S lại. Và tất nhiên là sau khi save S lại thì cái này nó sẽ được nha, và tôi sẽ giảm mức độ này xuống một tí nữa. Đấy, xuống nha. Để cho nó vừa thôi, Ctrl S lại. Thì cái này nó cũng chỉ hơi chấm thôi cho các bạn, thấy chưa? Và lúc này chúng ta đã có một cái nền tảng đặt sau trông rất là ảo như này. Rồi phần thứ hai nữa là các bạn sẽ nhớ cho tôi là khi mà tôi tạo ra một cái hình như này thì chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta trang trí. Đây ạ. Những cái biểu tượng này thì các bạn nhớ cho tôi hãy luôn luôn tạo ra những hạt chấm chấm để cho nó vui mắt. Và cả chấm chấm đầu tiên thì mình sẽ để một cái rất là lớn. Và khi mà để một cái lớn thì bạn lập ra một layer mới và bạn đổ cho tôi một cái màu đầu tiên là màu đậm. Nhớ là màu đậm nhé. Sau khi màu đậm xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi cái bút B. Cái bút B này thì bạn sẽ chọn cho tôi một cái bút màu sáng và bạn tô ở đây. Đấy, sau đó thì bạn sẽ thu nhỏ đầu bút lại bằng phím Alt và di chuột sang phải. Hoặc là bạn có thể tích vào đây và kéo như này. Vòng như này chứ. Và trong quá trình vòng thì tôi có thể cho to hơn tôi vòng như này. Đó, nếu mình nhìn lại chưa? Và thu nhỏ lại một tí nữa thì chúng ta sẽ chấm vào đây. Chúng ta sẽ có những cái biểu tượng chấm như này.
Ok, nếu mình thấy đoạn này chưa nhỉ? Dạ, thấy ạ. Và tô phải khéo nhá, chứ không phải là tô phát ăn ngay đâu. Tôi nói cho các bạn biết, làm cái gì nó cũng có giá của nó đấy nha. Rồi, và cuối cùng thì tôi sẽ chọn một cái màu sáng trưng để làm sao tôi nhấn nhé vào cái đoạn trên cùng này. Và cái này thì tôi cũng nhấn nhá dưới cùng nha. Và sau khi tôi đã chọn xong thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã tạo ra một cái viên. Các bạn có nhìn thấy cái viên này không ạ? Alo. Dạ có. Rồi, sau đó bạn đặt vào cho tôi và giữ phím Man, bạn thu nhỏ vào cho tôi và Ctrl T và thu nhỏ này. Ví dụ những cái hạt này mà bạn muốn cho nó khác biệt đi thì bạn có thể xoay vị trí như này này. Và có thể là cho nó sáng lên bằng cách là ấn vào Ctrl G lên thì có hai đối tượng. Mà hai đối tượng lúc này thì mình có thể dùng cái lệnh hòa trộn làm sáng ảnh thì bạn có thấy sáng hơn không ạ? Alo. Có thấy ạ. Rồi, bạn có thể ép nó lại bằng Ctrl E thì khi có cái này xong thì bạn có thể đặt vào cái vị trí này là một này. Sau đó thì bạn sẽ chọn vào cái hình này cho tôi và Ctrl T thu nhỏ lại và xoay góc đi khác đi. Đấy. Ctrl T. Ok. Lớp mình để ý cái này chưa nhỉ? Còn bạn nào mà muốn yêu cầu nó cao hơn là thầy ơi em muốn cái này nó phải đan xen cả một cái màu tím nữa thì tôi dạy cho bạn một chiêu thức thay đổi nhá. Nào các bạn nhìn vào đây. Để muốn thay đổi một cái đối tượng này thành một màu tím dễ. Có cách như sau. Các bạn có nhớ cái color không? Alo? Có. Đó. Để muốn trở thành color thì chúng ta phải làm bằng cách nào? Chúng ta lập ra một layer mới và chúng ta đổ thẳng trực tiếp một cái màu tím sáng đổ lên. Và sau khi đổ lên thì nó phủ lên hoàn toàn trên bề mặt thì bạn sẽ cho nó chui vào cái hình phía dưới là Ctrl Alt G thì có phải chui vào hình tròn không? Nhìn thấy hình chui hình tròn chưa? Alo? Dạ rồi. Rồi, và sau này thì các bạn nhớ là color chính là thay đổi màu đối tượng thì nó trở thành màu tím rồi. Ok, hiểu cái này chưa? Dạ hiểu. Rồi, sau khi đã chọn xong cái này xong thì bạn nên ép nó lại thành một bằng Ctrl E giúp tôi. Và nó thành một rồi thì bạn nhớ là cái hình này không thể bằng nhau được nên tôi sẽ phải cân nhắc lại, tôi sẽ đặt vào vị trí được chưa? Và cái này bên này có thì bên này cũng sẽ có. Được chưa? Và tất nhiên là cái bên này thì nó sẽ phải trầm hơn thì tôi phải làm bằng nào lại ấn vào Ctrl G và tôi chọn là multi, multi biết không? Nhìn multi chưa? Dạ rồi ạ. Ok, và bạn có thể được quyền là chọn lựa là ép hai cái thành một bằng Ctrl E như này và chúng ta đã có một cái hình này và xoay nó góc độ khác nhau. Đấy thì các bạn sẽ nhìn thấy chưa? Có nghĩa là cái này đừng tham nhá, vừa phải thôi thì nó lại rất là đẹp. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Rồi tiếp theo cái cô gái này của chúng ta là cái đoạn này nó đang khá là tranh chấp nên là buộc là tôi phải dùng bút B và tôi phải làm sao tôi xóa cái này đi. Để xóa. Và khi xóa thì phải nhớ là cũng phải từ tốn thôi. Cho đầu bút nó to ra xóa như này dần dần này. Nhưng xóa dần dần này mạnh quá thì xóa tiếp theo một tí như này. Xóa vừa thôi, xóa mờ dần thôi. Đấy, cảm giác này nó sẽ đi vào trong cô gái. Tôi sẽ kéo đây. Ok, nếu mình hiểu đoạn này chưa? Thấy nhá, làm đoạn này trông nó đã ảo lắm rồi. Tiếp theo phần thứ hai của các bạn là các bạn có những cái tia phát sáng đằng sau những cái đường chân trời để cho nó đẹp hơn thì người ta cũng có những cái cách nha. Vừa rồi này chúng ta đã ấn vào Ctrl O. Trong phần này như tôi đã chia sẻ cho các bạn có rất nhiều yếu tố là chúng ta sẽ làm vào cái hiệu ứng. Đấy. Thường thường thì đối với mỹ phẩm hay là cái làm đẹp ấy thì người ta hay thích bắt mắt, thì thậm chí là trong cái sản phẩm về thuốc thì người ta cũng thích là nó long manh bắt mắt thì bạn ấn vào Ctrl A cho tôi, Ctrl C cho tôi và Ctrl V kép, sau đó thì Ctrl V. Cái đối tượng này sau khi đặt xong đây thì bạn sẽ chọn cho tôi hiệu ứng là làm sáng ảnh nên nó được như này luôn. Ok, cả lớp mình nhìn thấy cái này của tôi chưa? Có nhìn thấy ạ. Rồi sau khi đã chọn xong này xong thì bạn có hai sự lựa chọn. Ví dụ như cái đường biên này của tôi thì tôi cũng không muốn cho nó mờ quá như này thì tôi sẽ dùng cái công cụ mờ và tôi quét qua một nửa phần phía dưới. Và tất nhiên thì tôi sẽ xóa phần này đi. Thì các bạn có thấy là cái đường nét nó tinh không ạ? Dịch chuyển xuống dưới nhá. Hiểu cái này chưa? Alo. Rồi. Bây giờ thì tiêu chí thứ hai nữa là bây giờ bạn muốn tả cái gì? Tả chân dung cô gái hay như thế nào? Thì chân dung cô gái như hôm trước tôi vừa chia sẻ cho bạn biết là vờn màu rồi đúng không? Alo. Dạ vâng. Còn nhớ cái vờn màu không?
Thì có phải là chúng ta có những cái cách vờn màu như sau. Để vờn màu thì phải nhân cô gái lên làm 2 và hòa trộn làm sáng ảnh thì lấy phần bắt sáng trên gương mặt, đúng không? Đúng chưa? Dạ đúng ạ. Đúng chưa? Vậy thì người ta cũng có một cái cách tương tự như vậy, bằng cách như sau, đó là chúng ta sẽ chọn vào adjustment và chúng ta chọn vào level. Level chính là làm sáng ảnh. Và đã làm sáng ảnh thì các bạn biết rồi là lúc này chúng ta tích vào đây. Và nó như một lớp layer nhân bản lên thì bạn cứ tắt đi thôi. Như lớp layer, và cái lớp này thì bạn nhớ là phải chọn lựa là phải xuống dưới, là có nghĩa là chỉ tác dụng một người thôi. Đó, xong rồi. Và lúc này cái đối tượng này thì hòa trộn như bình thường luôn. Các bạn nhìn này, đối tượng của chúng ta hòa trộn phát làm như sáng ảnh. Có thấy sáng ảnh không? Hello? Có. Thì nó lại sinh ra một cái mặt nạ này cho em rồi, thì em chỉ cần chuột phải chọn vào blending option. Nên là bạn nào khi học đến đây mà lại quên cái này thì thực sự là phải về xem lại. Ok, và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy nó như một layer rồi, thì các bạn sẽ loại trừ tất cả những cái vùng tối cho tôi, thì kéo đây nó như vùng tối này. Có đúng nhảy chưa? Dạ đúng. Và lúc này tại vì khi đến đây rồi thì từ dự phím mà tôi kéo đây thì thấy phần nó phát sáng này, thì cái gương mặt của chúng ta trông nó sẽ được như thế này. Alo, anh nhìn thấy phần này chưa? Và trong cái phần này của các bạn thì bạn thấy là nó bị mạnh quá thì bạn có thể giảm độ đi để làm sao cho nó phù hợp. Đấy có nghĩa là một cái yếu tố của chúng ta nó sẽ làm như này, đúng không? Rồi phần còn lại bên này thì tất nhiên đương nhiên rồi. Bây giờ thì Ctrl O của chúng ta hãy chọn một cái ổ D, chúng ta chọn vào phần là tư liệu, chúng ta chọn vào chươn lọc, chúng ta chọn vào mỹ phẩm. Tôi chẳng biết mỹ phẩm ở đâu nhưng mà chúng ta sẽ chọn vào đây. Sau khi chọn là mỹ phẩm xong, đây là những cái chai mỹ phẩm, chúng ta tích ra một nữa mỹ phẩm A. Trong đây thì nhiều. Bây giờ thì chúng ta sẽ gọi là bài mỹ phẩm 5, mỹ phẩm 6, rồi sản phẩm nước hoa. Đây, và chúng ta sẽ tích dần vào đây. Đây là những cái thứ mà ảnh làm web. Ôi trời, nhiều kinh khủng này. Đây thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình ảnh của chúng ta được tích vào thì nó có nhỉ. Nhìn thấy không ạ? Cái này nó rất hợp những cái màu xanh hoặc là màu như thế này, thì chúng ta sẽ chọn một trong những cái này thôi là được. Ví dụ tôi tích vào đây, tôi ấn vào đây. Đó. Các bạn có đồng ý với tôi thấy khi làm mỹ phẩm nó hay liên quan hoa không ạ? Alo? Đồng ý. Và tất nhiên là cái việc của các bạn là chắc chắn là phải đi tìm ở chỗ nào. Tại vì khi mà tôi dạy cho các bạn thì đây là những cái phần là khá là lý thuyết mà chúng ta sẽ phải tập trung. Giữ phím Alt tích vào đây, giữ phím Alt tích vào đây. Có phải là các bạn có thấy là việc pen nó quan trọng không? Đừng có nói là không quan trọng, và đừng có nói là câu chuyện là chúng ta bảo là cắt có gì nó đơn giản không. Có những thứ đơn giản thì em làm cũng chả bao giờ đẹp được, đúng không? Và mình cứ đi từng bước một, đi từng bước để gì, để những cái sản phẩm của mình ra nó ít nhất ấy, có rất nhiều những cái thương hiệu nhỉ. Bây giờ mỹ phẩm em có thấy nó sẽ làm rất là bắt mắt không? Nào, các bạn có nhìn thấy mỹ phẩm bây giờ bắt mắt không? Dạ có. Làm gì có chuyện không bắt mắt được, bắt. Đúng không? Vậy thì chúng ta phải biết là hiệu ứng chúng nó làm bằng kiểu gì. Thì hôm nay tôi nói cho các bạn về giải nụa, tôi nói cho bạn về cái tại sao phải dùng những cái yếu tố phụ. Yếu tố phụ này yếu tố bông hoa đấy em nhé. Vậy thì mình phải đi tìm những cái background bông hoa đấy, đúng chưa? Hôm trước có chỉ cho về cái cách kiếm bông hoa đấy chưa? Nào, Ctrl X. Sau đó thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ qua đây và chúng ta sẽ thoát bỏ cái này đi. Và cái này thì tôi cũng không cần nữa để tôi tắt đi. Cái này sang bên này tôi ấn vào Ctrl V. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái sản phẩm này tôi cho lên đầu. Được không ạ? Alo? Dạ. Với cái sản phẩm to như này mà không biết nó có ổn hay không thì tóm lại của các bạn này tôi, ví dụ nếu mà tự tin thì cứ kéo thôi. Và nếu mà muốn xác định sau này đấy, ví dụ một sản phẩm như này được không em? Nào. Alo, nếu mình nhìn thấy cái này của tôi chưa? Vậy thì cái này nó là bộ đôi hay như thế nào? Đứng một mình thì phải có yếu tố phụ. Còn nếu mà là bộ đôi thì enter vào đây. Thế là được rồi. Giữ phím Alt chúng ta có được bộ đôi bên này. Ctrl T và thu nhỏ lại. Ví dụ một nam một nữ chẳng hạn. Chị một em chẳng hạn như này. Và tất nhiên là trong cái phần này thì buộc là các bạn sẽ phải làm gì? Chuột phải chọn vào đây nhé. Tôi dạy cho bạn chiêu thức này. Đây là cô gái. Và muốn trên cô gái thì phải lập ra một layer mới.
Và đã một trên layer mới rồi, bây giờ bạn có hai sự lựa chọn, một là bạn dìm tối, hai là bạn dìm sáng. Ví dụ cái này thì bạn có thể đẩy nuôi đằng sau như thế này, chưa? Vậy thì bây giờ bạn muốn dìm sáng thì bạn dùng phím Y cho tôi và hãy chọn cho tôi một cái màu cực kỳ sáng chỗ này. B để làm gì? Thu nhỏ đầu bút lại. Và lúc này các bạn nhớ là 100%. Hôm trước còn nhớ là tôi đã dạy cho các bạn chiêu thức này là tôi để 10 chưa? Áp lực của đầu bút này chưa? Alo? Nào tôi nhé. Dạ có. Tôi ở đây. Tô dần vào, tô dần vào. Các bạn có nhìn thấy tô dần vào có ảnh hưởng gì không? Nhưng mà ở đây khi tô nhiều nó sẽ làm cho cái sản phẩm này của các bạn nó sẽ nổi lên. Nó dìm tất cả những đây, nó gọi là nhấn nhá đấy ạ. Bên này thì tôi không tô mấy, thì đến xanh tôi không tô mấy bởi vì xanh nó sẽ đẩy mạnh rồi. Bên này đấy, được chưa? Rồi phần thứ hai nữa của các bạn tôi sẽ chọn vào cho nó một màu trắng tinh như này và tôi tăng áp lực lên là rơi tầm khoảng 20%. Và vẫn là layer đấy thôi, nhưng mà tôi thu nhỏ đầu bút lại và bắt đầu tôi tô này, nhìn cho các bạn này. Alo. Đấy các bạn nhìn nhá, những cái chi tiết quá bé này, hôm trước cô dạy về cả cái chi tiết bánh rồi thì bên này cũng phải như thế này đấy à. Alo, các bạn nhìn thế này chưa? Dạ nhìn thấy. Rồi, vậy thì bây giờ sau khi đã làm xong thì cái việc của chúng ta nó sẽ là cái gì? Ctrl G, Ctrl T và cái này thì chúng ta sẽ kéo từ trên xuống dưới. Theo thông lệ bình thường thì các bạn sẽ kéo lên trên và cho nó xuống dưới một nấc nha. Cái này thì dùng công cụ M và quét qua thôi. Được chưa? Và dùng Shift F6 là làm về vùng chọn, sau khi vẽ và ấn là 30 thì bạn xóa dần đi. Tự khắc nó sẽ tạo ra một cái bóng của các bạn. Được chưa? Rồi tiếp theo là cái đối tượng này của chúng ta đã kéo vào đây. Chúng ta ấn vào biểu tượng là Ctrl gì? Ctrl Z, Ctrl T và kéo từ trên xuống dưới. Nhớ một điều rằng phải chọn xuống dưới cái đối tượng và chúng ta chọn vào đây. Và tất nhiên cái này thì em có thể chọn multi là làm đậm màu. Nhớ làm đậm màu chưa? Nào. Shift F6 là về vùng chọn. Tại sao phải làm đậm màu? Đã là bóng nhá. Nhớ này. Các bạn để ý cho tôi này, M này, bóng thì không bao giờ vượt quá cái bệ đâu ạ nhá. Nên là cũng phải khi xóa thì cũng phải để ý. Rồi cái đối tượng này của chúng ta đấy, vừa rồi tôi chưa chọn multi thì tôi chọn multi lại. Được chưa? Rồi. Tiếp theo phần thứ hai nữa của các bạn là khi mà dùng cái công cụ này, để ý từng tí một này, chọn vào đây. Lúc này chúng ta lập ra một layer mới và chúng ta chọn một cái biểu tượng là Y ngắn và chúng ta chọn vào màu nâu đậm. Đổ màu thôi. Và sau khi đổ màu xong thì nó có một cái chấm nha. Tôi chọn vào bóng thì thường dưới chân là phải nhòe. Nên tôi chọn blur và tôi chọn vào Gaussian blur. Được chưa? Và cái này thì nhớ là phải chọn là multi nhá. Rồi kéo vào đây. Bóng đổ chúng nó đấy. Ctrl T và chúng ta sẽ kéo này. Giữ shift kéo này nha. Giữ phím man kéo sang bên này lấy được cái bóng màu thứ hai. Cả lớp mình nhìn cái đoạn này của tôi chưa? Alo? Dạ, như thế ạ. Và các bạn có biết là tại sao tôi phải dìm tất cả những phần còn lại bên cạnh dưới đi không ạ? Đúng chưa? Chỗ này này, chỗ này này, phải dùng B. Đó, và B lúc này thì phải dùng Y ngắn và chỉ cho nó một cái màu rất là sáng nha. Và B nha thì phải dìm thôi. Đấy, dìm để cái sản phẩm mình nó nổi lên là vì thế đấy. Nên là đôi lúc cái việc này người ta có thể dùng bằng tay được nha. Rồi, phần thứ hai nữa là cái bục này của các bạn nó đang là bục vàng. Nhưng tôi muốn rằng nó phải hơi ám tím một tí thì người ta phải làm một cách nào. Đây ạ. Giữ phím Ctrl quay trở lại mình chọn cho đối tượng. Giữ phím Y ngắn chỉ vào đây lấy màu tím và đổ lên phủ màu. Nào, lập ra một layer mới đổ phủ màu. Và trong phần này thì tôi chọn vào color được không các bạn? Alo. Dạ được. Trong phần color này thì các bạn nhớ cho tôi, tại vì nó là đối tượng bình thường nên là mình có thể dùng cái công cụ M, mình muốn cho nó phủ ở đâu thì mình sẽ cho nó phủ đấy thôi. Ví dụ mình chọn vào đây, Shift F6. Hay là mình sẽ chọn vào đây. Shift F6 này là mình vùng chọn này mình đặt là khoảng 80% và xóa đi như này. Thì các bạn có thấy nó hơi ám tím không? Alo? Có thấy ạ. Vậy thì đối tượng ở trên thì có cần phải ám tím không? Nếu mà muốn cần ám tím như này phải ấn vào, lập ra một lấy, giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn, lập ra một layer mới và đổ một cái màu tím. Và cái này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn vào chỗ color. Sau đó thì đấy, thấy chưa?
M của chúng ta. M chúng ta muốn ám bên nào? Hay là dùng pen được không? Pen được như này không ạ? Ctrl Enter, Shift F6 nằm để vùng chọn Enter và xóa dần thôi. Các bạn sẽ nhìn thấy vừa màu vàng nhưng mà chúng ta lại ám được cái tím đó. Hiểu cái này chưa? Alo. Dạ. Rồi. Thậm chí là những cái mục này của các bạn có thể làm cho nó sắc nét lên thì chuyện nó rất là đơn giản. Ví dụ đây là một cái enif của em, nhìn thấy chưa? Chúng ta có thể ấn vào Ctrl G lần thứ hai thì có 2 enif đúng không? Đúng chưa? Chính xác. Thì các bạn có đồng ý với tôi là U này của chúng ta nó có thuộc tính này này, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là cái viền của chúng ta đâu. Được chưa? Chúng ta chọn vào gradient và tôi kéo này xuống. Đây, bạn có thể chọn thẳng trực tiếp này. Và cái này thì tôi sẽ để là 2. Đấy. Và tất nhiên cái này thì tôi không để màu nữa thì tôi sẽ chọn ở đây là mất màu, chỉ để viền thôi. Và cái này sẽ là 1 chẳng hạn. Được chưa? Rồi, sau khi đã đặt xong thì chúng có phải đặt vào đây không em? Bạn có nhìn thấy cái đường này không ạ? Và cái đường này rất là đơn giản là bạn muốn chìm vào nền hay là như nào đó. Ví dụ overlay được không? Overlay. Đó. Và bạn muốn cái phần xa nó mất dần không thì mặt nạ. Rồi, đấy là tư duy của việc làm việc thôi. Và chúng ta đã vận dụng tất cả những câu chuyện là làm mềm mờ đi chỗ nào. Bởi vì cái này tôi muốn thì các bạn đi kỹ. Bởi vì càng kỹ bao nhiêu thì sau này bạn làm sẽ đẹp bấy nhiêu thôi. Đấy là vấn đề thôi. B là màu đen. Có nhiều người khi mà làm về cái này không có làm được. Làm những cái đơn giản về bánh biếc rồi kẹo kiết rồi đồ ăn này dễ, nhưng mà để muốn làm ra một cách từ đầu mà không dùng thư viện thì đấy là một câu chuyện đấy à nhá. Được chưa? Rồi kéo qua đây. Được chưa? Rồi sau khi đã làm xong thì bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có được cái tiêu chí của hình của chúng ta thôi. Ok, hiểu cái này chưa? Dạ rồi. Rồi cũng tương tự như vậy thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây chúng ta cũng đã từng học những cái biểu tượng. Đây là một cái hình, chúng ta lập ra một layer mới, rồi chúng ta đổ một cái màu mới nên nó là màu vàng chẳng hạn. Sau khi đã đổ màu vàng xong thì dùng cái công cụ là làm nhòe. Có những cái đây, ví dụ chúng ta chọn vào cái này thì cho nó dễ edit này, tại vì cái này chỉ là theo tư duy chúng ta làm này. Lập ra một layer mới và chúng ta đổ Shift F6 nằm về vùng chọn. Sau khi vẽ và tôi chọn là 80 to quá, Shift F6 nằm về vùng chọn. Đấy thì cô hôm trước cô bạn vừa hỏi đấy, chúng ta chọn là 30 và chúng ta đổ màu cái màu như này. Vậy cái này thì chắc chắn là sẽ không bao giờ bằng cái việc là bạn dùng bút bạn chấm ra theo kiểu đậm rồi nhạt rồi sáng như thì nó sẽ tuyệt vời hơn. Cái này sau khi đã làm xong thì bạn sẽ kéo ở đây cho tôi. Thì lúc này nó tạo ra một cái đường nét như này. Thì cái đường nét là nó rất hay ở chỗ như sau là bạn có thể chọn lựa như sau là Ctrl T. Và sau khi chọn T thì Ctrl Warp lại thì cái này bạn có thể chọn vào cái điểm của chúng ta là chọn vào điểm 1, điểm 2, điểm 3 và có thể xoay đến ví dụ cái này chúng ta có thể chỉnh từng điểm một nhé. Các bạn có nhìn cái này chưa? Thấy chưa? Đấy thì cái này bạn mất công bạn uốn nữa cũng được thôi, nhưng mà đấy thì cái yếu tố của các bạn là sẽ làm ra những cái đối tượng như thế này rồi. Chúng ta có thể chọn vào để chúng ta kéo vào đây để bắt sáng, cái này cũng là một cách nha. Còn cái cách thứ hai nữa là bạn có thể lựa chọn là chính cái hình này. Nhìn thấy hình này chưa? Và thấy có cách nào làm nhanh hơn được không ạ? Vậy thì đây, nhớ nha, Ctrl G này. Khi Ctrl G thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi đã tạo ra nhân bản có hai cái đối tượng này không ạ? Cái giải lụa không ạ? Alo. Rồi, vậy thì đối tượng ở phía trên tôi ấn vào Ctrl, tôi lập ra một layer mới và tôi chọn cả hai cái này ép thành một để nó không tồn tại dưới dạng Smart Object nữa, thì là không tích vào trong được nữa, là Ctrl E này nha. Đấy thì cái này nó chỉ đối tượng thường thôi. Mà đã đối tượng thường thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi có thể hòa trộn làm sáng ảnh không? Đó. Đúng chưa? Rồi, bây giờ mới chọn vào công cụ là pen, tích vào đây một điểm và tích vào đây một điểm. Bạn bẻ cong theo đường này cho tôi và uốn lượn lên đây. Tại sao phải uốn lượn lên đây? Bởi vì tôi ấn vào Ctrl Enter. Sau đó tôi sẽ xóa này đi thì có phải nó bị nổ ra không? Alo? Nhìn này chưa? Dạ. Rồi, nhưng mà trước khi làm được điều này thì bạn giữ Shift F6 làm mềm cho tôi từ khoảng 20 30 gì đó. Và tôi ấn xóa như này thì có phải nó sẽ bắt sáng đoạn điểm này không ạ? Nhìn đây. Đấy không?
Rồi bây giờ bạn muốn bắt sáng phần nào? Chỗ này ở đây nó vẫn là một mà. Chúng ta sẽ bắt sáng ngoài thì tôi lại chọn là pen, tôi lại tích vào đây một điểm, tôi lại tích vào đây một điểm. Có nhiều người lại muốn nó kiểu như hơi giải nụa thì phải lại chơi trò như này này. Đây nhá, các bạn nhìn đây cho tôi. Đấy, cái này thì phải uốn lượn cho một cách, tôi chỉ xóa bên trong thôi, giữ ấn nhân của nó đây. Cả lớp mình nhìn cái đoạn này của tôi chưa? Ctrl Enter. Shift F6 nằm về vùng chọn sau khi vẽ tôi đặt là 10. Và tôi sẽ làm sao? 10 thì hơi to. Ctrl Z lại, Shift F6 nằm về vùng chọn và tôi đặt là 5. Ok, xóa nhá. Đen này. Cả lớp mình nhìn thấy cái đoạn này chưa? Có gì đấy. Đấy nhỉ. Chúng ta luyện rất là kỹ. Có nghĩa là cái gì chúng ta cũng có thể làm được, nhưng vấn đề là chúng ta tư duy nó bằng cái gì thôi nhá. Các bạn nhìn nhận lúc này thì chúng ta giải nụa thì sẽ liên quan đến pen quá nhiều rồi. Chúng ta sẽ đẩy lên đây và chúng ta tách vào đây, Ctrl Enter, lại dùng Shift F6, lại Enter như này và đen đi. Các bạn có thấy là tự nhiên trông nó có cảm giác nụa hơn chưa? Alo? Dạ. Rồi, cũng tương tự như vậy thì bây giờ tôi có thể làm từ bên này được không ạ? Tôi sẽ ấn vào đây. Tôi sẽ kéo vào đây, sau đó tôi lại uốn ngược lại đây như thế này. Tôi sẽ kéo như này. Đấy, người ta làm thật tí, Shift F6, Enter, và cái giải nụa nó rất là quan trọng nên là mình có thể làm theo nhiều kiểu nhá. Pen, tích vào đây một điểm, uốn lượn vào đây một điểm. Đấy, và về nhà thì cái bài này thì chắc chắn là chúng ta sẽ phải mất thời gian ngồi trau dồi kinh nghiệm về pen rồi làm mềm. Ctrl Enter, Shift F6 làm mềm vùng chọn, xóa. Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã tạo ra một cái giải nụa trông nó cũng sẽ tốt hơn so với bình thường. Rồi bây giờ sau này khi làm ấy thì hãy đặt một vài bông hoa bên cạnh này nữa cho tôi là được rồi. Được không ạ? Ok, chọn vào đây hai cái đây. Chuột phải chọn vào biểu tượng 5 copy, chuột phải chọn vào biểu tượng này. Những cái này sau này thì các bạn cố gắng làm thì mình sẽ group nó hết thành một cho tôi nhá. Đấy, tại vì nhiều lúc này nó nằm ở dưới này, 7 này. Đấy, chọn vào 7 tiếp theo này. Đấy, xong rồi chọn vào bóng tiếp theo này, được chưa? Và vì sau này Ctrl G thôi, kéo sang phải sang trái một cách rất là dễ dàng. Được không? Rồi, vậy thì cái bóng này của chúng ta thì cũng phải kéo theo. Đấy, đẩy lên cái bóng của chúng ta phải làm nó nằm ở đoạn thấp thì nó sẽ đẹp hơn. Được không ạ? Hiểu cái này chưa các bạn ơi? Dạ, đây. Rồi, sau khi đã làm xong thì cái phần là dưới chân đấy, như tôi đã chia sẻ với các bạn rồi, là cái phần bóng này M chúng ta sẽ xóa đi. Bạn có hai sự lựa chọn là khi làm cái phần bóng này về chúng ta chuột phải chọn trực tiếp vào cái rectangle này. Một là mình sẽ làm ellipse của chúng ta là sẽ đậm vào trong thì có hai cách làm thôi. Bây giờ bạn có thể đập thẳng trực tiếp đây mới vào B, hãy chọn một bút Y cho tôi chỉ vào đây, lấy thẳng trực tiếp. Và cái lớp này là lớp trên cái background là màu xanh của chúng ta thì chọn vào multi luôn. Thì cái này B thì các bạn vẽ ăn đâu thì nó sẽ được lên đấy nhá. Nhìn này, đây này. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái này nó tự nhiên nó sẽ đậm như này không? Ở dưới chân nó sẽ như này này. Ok, các bạn có nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Rồi bây giờ thì tôi sẽ chuột phải chọn vào cái biểu tượng là background của chúng ta. Đây là cô gái, cái này chúng ta chưa xóa hết ở chỗ này. Bây giờ mới lộ ra này, chúng ta phải xóa hết đi. Đó, xóa hết rồi thì bây giờ chúng ta sẽ xóa những cái gì background bông hoa xem nó có bị không. Hãy chuột phải chọn vào layer 1, chuột phải vào cô gái 12, không phải đây. Thì cái 12 này các bạn hãy giảm độ cho tôi. Đấy nha, giảm độ đi nhá, được chưa? Nó vừa phải thôi. Rồi tiếp theo chúng ta chọn vào rectangle này, chuột phải chọn vào biểu tượng là layer 1 này, và chuột phải vào cô gái này. Nào, cô gái đâu? Đây. Thấy chưa? Vậy thì cái này là cái gì? Mình vẫn chưa nhìn rõ này. Đây 12. Phá 12 lại.
Đấy, nhiều lúc cái vị trí của chúng ta nhiều lúc chúng ta còn khó khi nhìn phóng to. Bây giờ thì mình chọn phần phía dưới, khóa cái này đi. Đấy, thì cơ bạn có thấy nha, nhìn cái này nó sẽ ra một cái layer màu tím của chúng ta, và thậm chí là một cái background. Chuột phải vào background. Rồi bây giờ bật lên thôi, chúng ta hiểu cái bản chất của cái đấy là cái gì rồi. Và cái này thì khi mà làm thì các bạn nhìn này, đấy, thì khi nó có đủ chiều sâu rồi thì bạn đặt cái gì vào cũng rất là dễ, được chưa? Bây giờ tiếp theo là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái làm đẹp. Ok, chúng ta chọn một cái text của chúng ta tích vào đây. Trong cái phần text này thì các bạn nhớ cho tôi là cái pen nó cũng sẽ giúp ích cho các bạn thôi. Tôi sẽ chọn vào chữ đẹp. Ok. Và nhớ là cái chữ đẹp này các bạn sẽ phải chọn lựa làm sao để cho nó đủ sáng. Ví dụ có những người thì người ta thích là màu nó hơi sáng như thế này. Đấy, cứ đặt vào đây đã. Thì các bạn để ý cho tôi là bất cứ một vị trí chữ nào chúng ta vẫn có thể được quyền là biến nó trở thành một cái công cụ pen như bình thường. Ví dụ Ctrl T và chúng ta giữ phím Ctrl kéo ở đây. Nào các bạn nhìn này, T, chúng ta sẽ tích vào đây và giữ phím Man kéo ở đây. Rồi, nếu mình nhìn thấy đoạn này chưa nhỉ? Alo? Dạ rồi. Nhìn này, cách biến chữ trở thành pen bằng cách chuột phải. Ở đây nó sẽ có một cái lệnh cho các bạn là Compact to Shape. Có nhìn thấy Compact to Shape không ạ? Alo? Thì khi mà Compact to Shape như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này nó sẽ trở thành một cái đường path cho các bạn, và lúc này chúng ta chọn vào công cụ U, ngay tức nó sẽ có hiệu ứng cho các bạn gradient có thể làm được như bình thường. Đấy nha, nhìn thấy chưa? Thấy chưa? Và tất nhiên là những cái phần này thì khi nó giao nhau thì nó ấn vào đây Command nó sẽ cắt giao với cái hình của các bạn, được chưa? Đây là cái hình của chúng ta đây, gắn lại thành một này. Bước thứ hai này các bạn đã chọn vào gradient thì nó cũng chọn gradient cho các bạn được. Đấy, thấy chưa? Xong rồi cái chữ này, và cái chữ này thì các bạn có thể cho nó nhỏ thôi để làm sao phù hợp với cái thứ thiết kế của các bạn. Đó. Và lúc này thì chúng ta mới bắt đầu chơi một cái cuộc chơi là lập ra một layer mới và cho nó chui vào nha. Nhớ là cái hình này tôi muốn vờn khối cho nó thì tôi phải chui vào bằng cách nào. Đây thì các bạn nhìn thấy tôi chọn Ctrl G và sau đó thì tôi sẽ chọn pen, tôi tích vào đây một điểm. Ở đây thì nó sẽ có cái kiểu là chúng ta sẽ tích vào đây một điểm này, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm này, bẻ cong này, chúng ta sẽ chọn vào đây một điểm này. Đấy, các bạn có nhìn lên, lúc này tôi sẽ chọn vào đây. Và tất nhiên là cái đối tượng này thì các bạn sẽ chọn vào xếp cho tôi. Cái pen này là pen dạng xếp. Và nó đang là màu xanh thì các bạn nhớ cho tôi là U nhá. U là để chúng ta chọn vào màu gradient là cái này. Và sau khi chọn vào gradient như này thì các bạn để ý là trong cái phần gradient của chúng ta phía dưới là màu tối, về phía trên màu sáng, thì em có thể được quyền em tích đúc vào đây. Để em chọn cho tôi nhé. Ví dụ các bạn để ý màu trắng và màu đen này chưa? Alo? Có. Thì cái màu trắng này ở phía trên của nó chính là opacity, thì bạn có thể gõ thẳng trực tiếp vào đây là opacity cho tôi. Ví dụ tôi tích vào đây, tôi gõ vào đây là opacity bằng 0 thì các bạn thấy màu trắng biến mất rồi. Alo? Có nhìn thấy. Thì có phải nó chuyển lên vào nền không? Alo? Đã thấy. Rồi, vậy thì cái màu này thì các bạn có thể chọn tôi không phải màu đen nữa mà là màu nâu vàng, có được không? Cái này được không em? Thế là tôi đã xong được một cái rồi này. Và sau khi mà xong một cái xong này thì chúng ta sẽ chọn vào cái công cụ là phím Ctrl và tôi tích vào đây. Để làm sao tôi tích vào điểm này, tôi sẽ kéo đến đây và tôi bẻ cong theo chiều đường cong để cho nó đẹp hơn này. Đó. Và sau khi làm xong tôi đã có một cái vị trí là một cái này. Và tiếp theo nữa là cái biểu tượng này của các bạn thì nó sẽ làm sao? Tôi lại chọn vào pen và tôi lại chui vào trong, tôi lại tích vào đây một điểm, tôi lại tích vào đây một điểm. Đây tôi tích vào đây, tôi tích vào đây. Tôi bẻ cong theo chiều đường cong như này. Đó, các bạn có nhìn thấy cái phần này của tôi chưa nhỉ? Alo?
Có nhìn thấy. Dạ rồi. Ok, và tôi tích vào đây để không liên quan với nhau. Có nhìn thấy ngay chưa? Rồi, cũng tương tự như vậy thì sau khi chọn xong tôi lại chọn vào biểu tượng như sau, đó là chọn vào U. Và cái này thì các bạn sẽ chọn cho tôi nhé. Ví dụ trong trường hợp này khi tôi đổ ra một miếng thứ hai là tập pen dạng sáp này, được chưa? Và cái màu này khi mà các bạn chọn vào sáp cho tôi thì cái màu này của chúng ta nó sẽ được đâu? Đây, chui vào trong. Để nhé, Ctrl Z này. Đây, cái này được chưa? Cái pen này của chúng ta đã chui vào trong rồi. Ctrl G này. Đây. Tôi sẽ lập ra một layer mới, tôi lại cho chui tiếp bằng Ctrl G, sau đó tôi vẽ tiếp này, pen này. Tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm. Tôi tích vào đây một điểm. Đấy, các bạn có thấy nó biến mất chưa? Vì mình chưa chui vào nó sẽ được như này. Sau khi chọn vào như này xong tôi lại sổ xuống và tôi lại chọn vào gradient, và cũng tương tự như vậy thôi. Các bạn có thể chọn lựa cho tôi là cái màu đen nó bên trái bên phải đây. Thì tôi kéo đây cho các bạn nhìn nhá. Và lúc này chúng ta sẽ chọn ở đây. Cái này chúng ta ấn vào reverse để đảo ngược sang đen sang phải, và cái màu này thì tôi lại cũng tương tự như vậy, tôi tích nút vào và tôi chọn cho nó một cái màu nâu vàng. Và cái màu trắng bên này thì tôi tích vào đây, tôi để opacity bằng 0. Đó. Và lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là cái chữ của tôi đã có một cái khối. Alo, nếu mình nhìn cái này của tôi chưa? Rồi, lập ra một layer mới tiếp theo. Tại vì muốn làm poster thì chắc chắn phải kỹ rồi. Ctrl G. Tiếp theo một lần nữa thì cái này thì chúng ta sẽ chọn vào pen. Chúng ta tích vào đây một điểm. Tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm. Tôi tích vào đây một điểm. Đó, các bạn có thể chọn lựa vòng như này và chúng ta sẽ chọn xuống vòng như này. Đó, và sau khi đã lựa chọn xong này xong thì mình quay trở về với thuộc tính đó là gradient. Và lúc này thì chúng ta sẽ thay đổi chiều thôi. Thay đổi chiều chúng ta sẽ đặt lên đây. Đó. Và cái màu này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ để cho nó một cái màu nâu vàng. Đó. Và cái màu này thì tôi sẽ để một cái opacity. Ok, và cái màu này thì tôi để opacity nhé. Đây, cái này thì các bạn sẽ để cho tôi bằng 0. Đó. Và lúc này thì các bạn đã nhìn thấy là chữ T của tôi bắt đầu có khối hơn. Đấy, các bạn thấy không? Alo? Muốn làm cho nó đẹp thì bắt buộc là phải tiêu chí như vậy. Rồi sau đó lại lập ra một lấy này, cho chui vào bằng Ctrl G, cứ mỗi một lớp này vậy bạn sẽ làm như vậy. Hôm nay là bài luyện mà. Và lúc này chúng ta sẽ tích vào đây một điểm này, chúng ta sẽ thể chọn vào đây một điểm này. Đó, các bạn nhìn chưa? Sau đó thì các bạn sẽ đẩy lên đây cho tôi. Ví dụ như này. Rồi các bạn sẽ tích vào đây. Ví dụ cái này là chữ E của các bạn, bạn thích nha. Sau khi chọn xong cái này xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi lại chọn vào biểu tượng là U. Chúng ta lại chọn vào gradient. Và cũng tương tự như vậy, màu này thì các bạn tích nút vào đây, chọn màu nâu vàng cho tôi. Rồi, sau khi chọn xong thì bây giờ cái phần phía trên này của các bạn thì bạn tích vào đây và chọn vào opacity bằng 0. Thế là các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này chúng ta có thể xoay ra để nó lấy sang bên đây trái một tí và lấy sang bên này một tí. Để cái chữ E nó có cảm giác này, và chúng ta sẽ lấn cái phần chữ E nó nhiều hơn sang bên phải để cảm giác phía trên nó có tí khối. Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái đoạn này chưa? Dạ đấy. Nhìn đấy. Rồi, sau khi đã làm xong thì bạn tắt bỏ cái này đi thì lúc này chúng ta có cái chữ E. Nha, tất nhiên là chúng ta sẽ phải ngồi chúng ta làm. Rồi, tiếp theo bây giờ thì chúng ta sẽ làm sao? Cái phím này của chúng ta được quyền làm sao? Cái chữ này của chúng ta là chữ đẹp này, chúng ta sẽ là nó là phím Ctrl tôi tích vào đây và chúng ta sẽ cầm điểm này, chúng ta sẽ cầm kéo đây được không ạ? Đấy, các bạn có nhìn thấy cái chữ này chưa? Và lúc này chúng ta sẽ chọn lựa là pen. Bây giờ thì chúng ta sẽ lập ra một layer mới vào pen. Chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. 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 Đó, ví dụ như trong trường này là em có thể lựa chọn cái này ra sang bên này, hoặc là các bạn sẽ chọn cho nó một nửa, cũng như là nó tùy các bạn nhá.
Đấy, ví dụ như này. Sau đó thì bạn sẽ chọn cho tôi một cái gradient, và cái biểu tượng là gradient chúng ta sẽ xoay là đậm phía trên và cái này tối phía dưới. Tôi tích vào đây, tôi kéo cái này opacity. Và cái này thì mình sẽ nhấn cái màu đậm nó sẽ nhiều hơn nên tôi sẽ nhấn nhảy. Còn cái này thì tôi sẽ kéo opacity rồi. Màu này của các bạn thì các bạn sẽ làm sao chọn vào màu nâu đậm cho tôi. Cái này Ctrl G nhé, chui vào nhé. Đây các bạn sẽ nhớ là cái hình này của chúng ta là được quyền là chọn cái màu đậm và nu ra phía ngoài. Ok. Đấy thì tại vì nó là pen nên là bạn có thể chọn vào cái công cụ là giữ phím Ctrl là tích vào đây, và chúng ta sẽ cầm điểm này, chúng ta sẽ nối thẳng xuống đây theo cái ý đồ của chúng ta thôi. Đó. Ok, lớp mình cứ nhìn thấy cái phần chữ đẹp là của tôi không ạ? Dạ thấy, có nhìn thấy. Và tất nhiên là với làm cái cách này thì cái chữ của các bạn trông nó cũng sẽ điệu đà hơn và nó nói tiếng nói của một cái đối tượng bên tay phải của các bạn. Đúng không? Nhìn thấy chưa? Đấy nhá, cũng là một trong những cái tiêu chí để các bạn có thể làm cho nó tốt hơn. Sau đó thì bạn hãy chọn cho tôi một cái text. Ở text này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái text thường, Ctrl T và chúng ta phóng to này. Nhớ là phải chọn theo thương hiệu thôi, mình sẽ chọn vào biểu tượng một cái nét chữ. Chữ này thì cũng có thể là chữ thường chứ chả cần phải chữ nó uốn éo làm gì. Đấy. Những cái phông chữ nét mảnh. Ctrl T giữ phím Ctrl thì chúng ta xô dịch hình. Nhớ là xô dịch hình thì nó phải, nếu mà đã dùng nghiêng thì có thể dùng nghiêng như này, còn nếu không thì chúng ta có thể cho nó thẳng tùy theo tính chất của các bạn. Nhớ là khi dùng text xong thì các bạn nhớ này, chọn lựa cho tôi này. Cái phần này đặt vào đây thì Ctrl T của chúng ta thu nhỏ vào đây. Do cái chữ này của chúng ta được quyền làm sao? Chúng ta chữ đẹp của chúng ta là giữ phím Ctrl, tôi tích vào đây một điểm, tôi giữ shift tích vào đây một điểm thì cho chọn cả hai, tôi cầm này tôi kéo này, mình giữ shift này, đúng chưa? Giữ phím Ctrl này. Đây bạn chọn phím ma cho tôi kết qua cả hai điểm này. Phím ma thì có thể điều chỉnh điểm nhá. Các bạn có thấy nó dài nào? Alo? Chuột phải thẳng trực tiếp vào cái text giúp tôi. Đó. Ví dụ như text của chúng ta làm như này, và cái text của chúng ta muốn mang hơi hướng của đối tượng ở phần phía trên thì tôi khuyên các bạn hãy chuột phải chọn là blending option. Đây tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức về chữ này và nó sẽ mang tính chất đồng bộ này. Việc thứ nhất là các bạn sẽ nhìn thấy trong đây nó có gradient overlay, là chính là giải chuyển sắc, thì chúng ta sẽ chuyển xanh sang vàng được không ạ? Alo? Nhìn nhá. Lúc này các bạn sẽ chọn vào gradient overlay giúp tôi, thì ở đây nó sẽ có một cái gradient, và lúc này thì tôi sẽ thích vào đây là tôi chọn một cái màu tên là xanh, và tất nhiên cái xanh này bạn muốn cho nó sáng hơn thì bạn có thể cầm kéo đấy. Alo, lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo. Rồi tiếp theo cái phần này của các bạn thì bạn sẽ sổ xuống và bạn chọn cho tôi một cái tông màu tên là tím chẳng hạn như này, đây là ánh tím chẳng hạn, đấy hơi phớt tím. Và tiếp theo nữa là sau khi chọn vào đây thì các bạn nhớ cho tôi là cái reset default. Reset default thì bạn sẽ chọn vào đây và chọn vào cái basic nhé, để cho nó ổn định từ trái qua phải này. Thì bây giờ tôi mới chọn màu nữa, tôi sẽ chỉ vào đây, tôi lấy một cái màu nó sáng hơn. Bên này thì tôi sẽ phủ cho nó một tí là vàng vào đây. Đấy, chuyển xanh sang vàng á. Nhìn đây, chuyển xanh sang vàng chưa? Thì cái chỗ đây nó sẽ đứng được ngay lập tức thôi. Nhìn không ạ? Cả lớp mình nhìn cái này chưa? Đó, bắt đầu tôi sẽ xoay từ trái qua phải ra như này được không? Alo. Dạ. Rồi, sau khi làm xong này thì tôi ấn vào Ctrl T và tôi giữ phím Ctrl. Tôi hơi nghiêng lên một tí để cho nó cảm giác nó sẽ đồng bộ hơn. Được không? Alo, các bạn nhìn nhá. Do là cái này là mang hiệu ứng của một thằng rồi, nên bạn được quyền là bạn sẽ chuột phải chọn vào. Ở đây nhớ này, cái hiệu ứng này bạn có cần làm lại không? Cái hiệu ứng này bạn muốn sử dụng lại không? Thì bạn sử dụng ngay cho tôi. Chuột phải chọn vào biểu tượng là copy layer style. Các bạn nhớ cho tôi nhé, chọn đúng layer này. Chuột phải này, ở đây nó sẽ có một lệnh cho bạn là copy layer style, là copy cái vừa rồi tôi dùng gradient overlay đấy. Các bạn hiểu đoạn này của tôi chưa nhỉ? Alo. Yeah, hiểu. Nào tích vào đây.
Sau khi tích vào đây xong thì bạn có thể chọn một cái text như bình thường, bạn đánh vào đây cho tôi. Ví dụ 68k. Và cái này thì tôi sẽ chọn vào Ctrl T và tôi sẽ phóng to cho các bạn. Ok, các bạn có nhìn thấy chữ này của tôi chưa? Ctrl T và tôi giữ phím, tôi sẽ kéo hơi nghiêng so với biểu tượng như bình thường sẽ nằm ở khu vực này. Và cái chữ thì các bạn biết rằng là nó sẽ mang hơi hướng mà cái mà tôi mong muốn, chẳng hạn tôi sẽ thu nhỏ lại, nếu to quá thì chúng ta sẽ cũng không. Và đôi lúc cái việc thu nhỏ này để bạn nhìn được tổng quan nhé, nhìn thấy chưa? Rồi, alo, nhìn thấy đoạn này chưa nhỉ cả nhà ơi? Dạ. Thì để ý này, cái biểu tượng này mà muốn sử dụng lại hiệu ứng của thằng này thì bây giờ mình copy layer style của thằng này rồi thì mình chỉ việc chuột phải vào thôi. Thì ở đây nó có một cái lệnh rất hay cho các bạn là paste layer style. Có nhìn cái này chưa? Alo, tích vào thôi, thấy chưa, mang hiệu ứng luôn. Alo, thấy chưa? Một cái bài mà chúng ta sẽ phải lựa chọn rất là nhiều yếu tố, đặc biệt là đằng sau đằng trước chính phủ của chúng ta. Và đôi lúc là khi mà làm như này thì các bạn sẽ thấy rằng là cái cụm này ở giữa của chúng ta có được không, thì chúng ta sẽ chọn một phát từ trên này, giữ shift này, chọn vào xuống dưới ở dưới đây này, và chúng ta sẽ lui toàn bộ cái đối tượng này sang bên tay phải một tí cho tôi. Và cái biểu tượng này của tôi thì tôi sẽ làm sao, tôi sẽ chọn vào đây, tôi kéo sang này, chưa, vào trung tâm chưa? Alo, thấy chưa? Nhìn nó sẽ bắt mắt hơn rất là nhiều những yếu tố của các bạn. Xong chưa các bạn? Nào, thấy chưa? Và lúc này sau khi đã làm xong thì bạn có thể có rất nhiều cách để một trang trí thêm, nhưng mà mình chỉ là thử trước thôi. Và Ctrl O chúng ta thì lúc này thì chúng ta chưa có làm nhiều nên là chúng ta sẽ sử dụng cái gì? Ví dụ như là chúng ta dùng một cái hình tròn như này được không? Đấy, có nghĩa là nhiều lúc tham thì cũng không thể nào mà đẹp được, nên là các bạn cũng cần lưu ý cho tôi là chưa chắc chúng ta đã thành công về cái việc này. Đây, cái miếng dưới là rectangle như này, tôi sẽ ấn vào Ctrl G lên một lớp, hoặc là tôi sẽ lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu cho các bạn. Lúc này tôi sẽ đổ một cái màu tím, đổ như này, và tôi chọn vào Ctrl G để nó chui vào trong, và sau đó thì tôi hòa trộn color. Ok, các bạn thấy không? Đối tượng dưới này thì Ctrl T để tôi sẽ làm sao dịch chuyển sang bên này. Ok, nếu mình nhìn cái này của tôi chưa? Và lúc này cái font này của các bạn, bạn muốn dừng lại ở mức độ này nó sẽ xanh như phía trên và ra ngoài thì nó sẽ là tím, hoặc là nó sẽ là như nào đó thì dùng công cụ M và chúng ta xóa như bình thường thôi. Shift F6 làm mềm vùng chọn sau khi vẽ. Và lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi là 15 đến 20. Và tất nhiên là xóa thôi. Các bạn sẽ nhìn thấy chúng ta xóa một cái lớp màu được như này. Và chúng ta có thể xóa nhiều hơn bằng cách là chúng ta kéo đến đây, bởi vì là khi mà đối tượng của chúng ta bị M nhé, chúng ta chọn vào đây, chúng ta Shift F6 làm lại một lần nữa, không phải 20 nữa mà phải 60% mà xóa như này thì nó mới chuyển lên vào này được. Thấy chưa? Rồi tiếp theo lần nữa thì cái đối tượng này của các bạn là cái rectangle phía trên này, em nhìn chưa? Chúng ta được quyền ấn vào Ctrl G này một lớp, và chúng ta sẽ hòa trộn là làm sáng gì, làm tối ảnh. Các bạn có nhìn thấy làm tối ảnh thì nó sâu không? Alo. Có. Bây giờ chúng ta sẽ chơi trò là chúng ta sẽ cho đậm trong và ra bên ngoài, thì chúng ta sẽ làm sao để cho nó bớt dần đi được không ạ? Thì lúc này ở đây nó sẽ có cái tiêu chí như sau là chuột phải blending option. Các bạn nhớ blending option chưa? Cái này của chúng ta nó có một cái dải màu thì chúng ta được quyền là đậm này, chúng ta kéo đây này. Đấy, đậm này, nhìn đi chỗ này đậm chưa? Loại đậm này, đậm bên ngoài này, loại đậm này, loại đậm đến đây được không em? Alo. Tại vì cái này là dưới của phải chúng ta là gradient, là ở giữa là sáng và xung quanh là tối không? Thì em giữ phím và em tách ra. Em hiểu cái này không? Đây nhá, đây nhá, các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta sẽ cầm tách cái này ra, và chúng ta cầm chúng ta kéo đây. Đấy, và chúng ta cũng có thể là giữ lại phần sáng phần tối theo cái cách của chúng ta là có thể như này.
Đó, thì đấy là một trong những cái cách thức lựa chọn của các bạn. Tất nhiên ở đây thì chúng ta cũng sẽ tạo một vài những cái yếu tố như là Ctrl O, như hôm trước tôi đã nói với bạn là khi mà làm thiết kế thì mình cũng sẽ phải tính toán là trước và sau. Chúng ta sẽ chọn vào ổ E, chúng ta chọn vào phần thư viện ảnh. Tất nhiên thì chúng ta sẽ chọn một cái background như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn. Và cái này thì các bạn sẽ chọn vào texture. Đây là những cái thứ mà chúng ta sẽ phải tìm, và tìm rất là nhiều là khác nhé. Đấy, tìm rất nhiều là khác, và thậm chí là bên trái bên phải của các bạn đây tôi chọn vào đây. Ctrl E, Ctrl C, và sau đó thì sang file thiết kế của các bạn thì Ctrl V thôi. Cái biểu tượng này thì các bạn cứ đảo chiều lại cho tôi, nội đối xứng này để nó lấy phần sáng bên trái, và lúc này tôi giữ phím A, tôi thu nhỏ lại. Đấy, chúng ta sẽ thu nhỏ lại như này. Và nhớ một điều rằng là chúng ta sẽ phải, nó sẽ phải đi như này. Ở trong trường hợp này, sau khi chọn xong thì bạn sẽ dùng hòa trộn cho tôi là cái phần đó là hòa trộn. Và tất nhiên hòa trộn làm sáng ảnh. Em có hai sự lựa chọn, là một là mình sẽ làm cho lên trên tất cả thì nó sẽ vượt qua được cái biểu tượng tím tím của đằng sau của em. Ở lúc này thì em sẽ kéo ở đây, em kéo ở đây. Vâng các bạn. Ok, đó mình thấy cái này chưa? Cái này thì một là em sẽ dùng mặt nạ em xóa, hai là em dùng chuột phải blending option được không em? Alo? Thì có phải màu đậm của chúng ta giữ phím A cho kéo nha, thì có phải tự lọc không? Nhìn tự lọc chưa? Mà nó lọc theo đúng cái ý đồ của các bạn cơ. Nhìn thấy chỗ này của tôi chưa? Alo? Alo, alo. Nhìn thấy ạ. Thấy chưa? Và lúc này thì các bạn sẽ thấy là cũng là một cái trong những cái tiêu chí, nhưng nếu mà nó lại bị phức tạp quá thì tôi cũng không thích là các bạn sẽ phải tập trung vào cái đấy quá nhiều mà lại chọn một cái khác. Bởi vì chỉ có một sự trải nghiệm là mình thử vào không đẹp thì mình thay đi, thì lúc đấy nó là cái của bạn, chứ không phải dựa vào cái của tôi, đúng không bạn? Cũng có thể là thầy sẽ làm, nhưng mà khi gặp khách hàng lại không thích kiểu này, lại thích kiểu khác là sao? Thì bạn phải là người quyết định chứ không phải là tôi, được chưa? Nhìn chưa? Ctrl E, Ctrl C, và sau đó thì sang file thiết kế thì chúng ta sẽ chuột phải vào background. Ctrl V lên cái này. Đây là một trong những yếu tố mà khách hàng sẽ cực kỳ thích, những cái dòng theo kiểu như thế này. Được chưa? Và khi đặt vào cái này thì lại gặp một cái vấn đề là khi đặt không cẩn thận là mình chết. Em biết là khi mình đặt không cẩn thận thì mình chết trước chưa? Đó. Em thấy không? Ok. Yeah. Thấy chưa? Nhìn khác hẳn luôn. Tại sao tôi lại cho cái chấm chấm nó ở vị trí đấy? Bởi vì nó không có chữ. Còn nếu mà bạn cho chấm chấm này xuống đây thì các bạn có đọc được chữ đâu. Có đúng không? Alo? Dạ đúng. Thấy chưa? Vậy thì cái việc đậm ở chỗ nào và không đậm ở chỗ nào nó quan trọng chứ. Làm gì không quan trọng, bởi vì làm như này thì chúng ta mới làm ra một cái banner cho mỹ phẩm, làm một cái poster cho mỹ phẩm, thậm chí bạn làm nhãn mác cho một cái mỹ phẩm, người ta cũng dùng tiêu chí này nhá. Chứ không phải nói là, đừng có nói là mình thiết kế nó mảng miếng, nhưng mà cái dân bên ngoài là khách hàng ấy, bạn thử tìm cho tôi tất cả những dòng mỹ phẩm nhé. Nước ngoài tôi không nói, nhưng mà ở Việt Nam mình nhìn nó phải bắt mắt, nhìn phải long lanh thì nó mới chơi được. Còn nếu không bắt mắt long lanh thì người ta lại không chọn bạn. Em hiểu cái này chưa? Alo? Dạ, rồi. Có hiểu. Và tất nhiên là chúng ta sau khi làm xong thì chúng ta nên lưu lại một cái bài. Và bài này thì chúng ta sẽ tổng hợp. Tôi sẽ cho vào một cái bài liên quan đến việc thiết kế. Chúng ta chọn vào phần ổ D. Đấy, tư liệu thì chúng ta rất là nhiều. Sau bài này tôi cũng sẽ phải xem lại cái video và sau đó gom tất cả tư liệu về một chỗ. Sau đó thì tôi sẽ làm một cái bài nữa. Ví dụ thế. Tư liệu học, thiết kế về mỹ phẩm, hiệu ứng, thiết kế, pen và ánh sáng. Đấy, nhiều người làm cao cấp thì nếu mình tinh ra nữa thì nó sẽ được nhanh. TK. Ok, bài hôm nay tôi đã dạy cho các bạn là theo tiêu chí như thế này. Tất nhiên là về nhà thì bạn sẽ phải làm rất là nhiều những cái chương trình giảm giá, rồi những cái giá trị liên quan đến ngành làm đẹp. Và tất nhiên là sau này làm đẹp thì mình còn làm được ra rất nhiều tiêu chí khác. Nhưng đây là một trong những yếu tố để các bạn có thể hình thành được và sẽ làm cho khách hàng thích mình được nha.
Còn tất nhiên chữ kia mình có thể vờn được nữa. Nhưng các bạn biết tại sao mà hôm trước chúng ta học về Inut không? Bởi vì Inut thì là vua của việc cách điệu về chữ. Nên chính như vậy mà bạn muốn làm chữ cho đẹp thì bạn phải làm bên Inut phải cực kỳ xuất sắc. Sau đó bạn ném một phát sang Photoshop bạn làm tiếp được không? Cả nhà mình ơi. Alo? Đấy, nên là tại sao nó phải có giá trị đắp với nhau là vì thế đấy ạ. Ok, và em có thấy tại sao tôi phải để mấy cái bong bóng cảm giác là 3D. Và 3D mới rất là dễ chết đấy nhá. Sau đó thì các bạn có thể lên trên mạng lấy cho tôi mấy cái cành màu vàng đấy nhá. Cái cành màu vàng nó nằm ở đâu? Đây tôi cho các bạn xem. Bật Inut lên. Đã là có cành màu vàng rồi thì các bạn có thể được quyền đây, tôi bật lên xong tôi share cái màn hình cho các bạn. Đấy, có nghĩa là mình có thể tiến đến mức độ là làm cho cái file thiết kế mình nó đẹp hơn, nó tốt hơn. Đây, open, tôi sẽ bật cái này lên cho các bạn. Đây, share luôn cái vị trí đấy sang cho nó dễ nhìn Inut. Cả lớp mình nhìn thấy cái Inut chưa? Alo. Có nhìn thấy ạ. Đó. Nói chung là học thì phải tập trung thôi, còn không tập trung thì các bạn sẽ thiệt thôi nhá. Nào, chúng ta sẽ chọn vào open. Các bạn sẽ ấn vào open giúp tôi, và tất nhiên ở đây nó sẽ có OE, ở đây nó sẽ có một cái AI, và chúng ta sẽ có một cái giáo trình, và chúng ta sẽ có một cái tên là tư liệu. Chúng ta sẽ chọn vào tư liệu thiết kế, và trong tư liệu thiết kế thì đây là những cái mà các bạn có thể search những cái từ khóa như là gold và gold ấy, trên mạng các bạn có thể tích vào đấy. Và đây là cái biểu tượng cái lá, cành lá cây này, các bạn có thể tìm kiếm được cái này. Khi bạn search về mỹ phẩm là bạn sẽ ra cái này rất nhiều nhé. Nhưng ở free pick nhé, các bạn tích vào đây. Và khi tôi tích vào đây xong thì các bạn sẽ nhìn thấy nó sẽ mở ra một cái hiệu ứng cho các bạn. Các bạn có nhìn cái này không ạ? Nào, đối tượng này bỏ qua. Nên có rất nhiều ông, tôi thề các bạn là dùng làm hồ sơ xin việc nha, lấy nguyên phiên bản của cái của người ta cơ. Em hiểu không? Alo. Có nghĩa là nên phiên bản của tải trên mạng về đấy. Đúng rồi. Tải về rồi nhá. Nhưng mà em có biết rằng là nhiều lúc cứ nghĩ là những cái người tuyển dụng của chúng ta nó cũng yếu kém ấy, nhưng mà thực sự là họ là những người rất là giỏi đấy nhá. Nhìn này, chuột phải chọn vào ungroup, và cái này của các bạn thì chúng ta ấn vào Ctrl C, sau đó thì sang bên Photoshop nhá, Ctrl V. Cái này thì tôi sẽ tồn tại dưới dạng Smart Object. Chưa thấy gì hết thầy ơi. Đúng rồi, chưa nhìn thấy nha. Đây, cho nhìn thấy luôn nhá. Đây. Các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi không ạ? Đấy thì cái mà nhiều lúc đôi lúc mà đưa vào để nó nhấn nhá cái hình thiết kế của mình cho nó khác biệt thôi. Và cái hình này thì nó sẽ nằm ở dưới, cho nên lên trên từng lớp một. Đấy, lên trên từng lớp một đây là lên trên giải nụ là chuyện đương nhiên rồi. Và cái biểu tượng này sẽ đi liền với cái hình này chẳng hạn, thì tôi sẽ chọn vào đây, được chưa? Sau khi chọn vào đây xong thì các bạn để ý cho tôi là cái hình này cần phải sáng hơn, nên tôi phải ấn vào Ctrl G và tôi chọn hòa trộn làm sáng ảnh. Nhìn thấy sáng chưa? Và sáng như thế nào đấy là việc của chúng ta. Ví dụ như chúng ta chọn vào đây, chúng ta muốn đặt nó xuống ở đâu, đây hay đây hay là đây, hay là xoay như thế này đấy nha, để cho nó phù hợp với tính chất của chúng ta. Chưa? Đấy, sau khi đã có một cái này xong thì bạn có thể được quyền là chọn được cái thứ hai. Cái thứ hai bên Inut thì chỉ việc là cũng copy sang thôi. Chúng ta sẽ chọn vào vị trí ungroup ra. Đấy nha, ví dụ như cũng có thể dùng cái nét vẽ nó đẹp hơn thì mình có thể chọn Ctrl C sang bên Photoshop. Cái này thì tắt bỏ nhá. Ctrl V đây. Chọn Smart Object nhá. Đấy, ví dụ như đây là những cái biểu tượng trang trí này. Đấy, các bạn có nhìn cái này chưa? Và cái này muốn sáng hơn thì rất là đơn giản thôi. Vậy thì có những cái thứ mà chúng ta để mảng thì nó bị thô quá thì bạn có thể tắt bỏ đi. Chọn vào đây, số 4 của chúng ta đây, chúng ta sẽ chọn vào chuột phải, chọn vào cái này. Đấy, bị thô quá thì buộc là phải sử dụng kiểu khác, đặt vào đây. Và đặt đừng để lộ nó những cái khe hở ở đây nhá, nhìn thấy chưa? Thì nó sẽ ăn liền này. Đây, nhìn thấy chưa? Tại sao tôi không để đây? Mà tôi phải để đây. Bởi chỗ này nó sẽ đi vào đây, nó sẽ liền. Giữ phím Alt copy đây và Ctrl T đối diện lại với nhau, horizon.
Ok. Nhiều người lại thích họa tiết hoa văn chẳng hạn, hiểu cái này không? Alo. Có hiểu. Và tất nhiên là sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một giá trị, đó là gì? Xem thử lại. Thấy chưa? Nhìn sẽ bắt mắt không? Alo. Đã xong. Và hôm nay tôi đã dạy cho các bạn đến đây với công cụ pen, vừa là cắt hình luyện từ bài trước. Và tôi lại dạy cho các bạn về cách xử lý đặt cái mỹ phẩm khi đặt vào người đằng sau mà nó trắng và sản phẩm trắng thì mình sẽ phải xoa đằng sau đi để cho nó chính phụ, nó rõ ràng hơn. Ok. Nếu mình nhìn thấy cái này chưa? Có nhìn thấy ạ. Thêm mấy cái yếu tố 3D vào để cho nó đẹp hơn. Làm chữ bằng khối, vườn bằng pen. Làm style qua blending option là dùng cái chuyển sắc. Có màu chính và màu phụ. Màu chính là màu xanh và màu phụ là màu vàng chẳng hạn. Thì đấy, tôi đang dùng cho bạn là tôi nhuyễn hai màu rồi đấy. Ok, và nếu mà chúng ta dùng một cái chữ mà để trơ ra như vậy nó sẽ không đẹp, đúng không? Bài hôm trước thì chúng ta đã làm cái chữ của mẹ ấy thì nó đang màu đỏ, đáng lẽ tôi phải vờn cái đấy cơ. Nhưng hôm nay chúng ta sẽ nâng cấp phiên bản hơn này. Ok, nếu mình còn có câu hỏi nào không nhỉ? Alo. Em không có câu hỏi. Và tất nhiên là trong cái giá trị này về phải uốn lượn rất là nhiều bài liên quan đến giải nụ. Bài này là bài rất là quan trọng để các bạn sau này làm những sản phẩm cho nó tốt hơn, được không ạ? Rồi sau chúng ta lại đi pen tiếp nha. Alo. Dạ vâng ạ. Rồi, nếu mà không có câu hỏi nào thì mình sẽ render, mình sẽ dừng lại và render cho các bạn bài này nha. Dạ vâng. Dạ. Ok. Stop.